Trong video hôm nay tôi sẽ sinh tồn trong một thế giới của những sinh vật có sức mạnh ngang với những vị thần. Trong bản mod Abyss, một bản mod cũng khó không thua kém review Morphia đâu. Và trước khi vào video thì chúng ta cần làm rõ những thứ mà chúng ta đang đối đầu và sẽ hoàn thành trong video này. Trước tiên là những sinh vật trong mob, nó được chia thành 9 cấp độ khác nhau. Tôi sẽ lấy con Triceratops ra để làm ví dụ nhá. 9 cấp độ nó sẽ có những cái rank như sau: Silver, Gold, Legend, Epic, Mid, Originally, Old, Tabu và cuối cùng là Abyss. Những loài này để bắt được chúng thì cũng giống như Primorphia thôi, phải thuần hóa và giết những con cấp thấp trước thì mới đến được mấy con cấp cao. Và đó là về phần thú thường. Boss nó cũng có 9 cấp độ khác nhau, tương ứng với cả cấp độ thú bình thường, nhưng nó sẽ đa dạng hơn một chút. Nhưng nó sẽ có hai thể loại, một loại dùng để giết để lấy nguyên liệu, và loại thứ hai là có thể chế tạo trứng để thuần hóa. Đó là về phần thú và boss cơ bản trong mob này. Và mục tiêu trong video này của tôi sẽ tiêu diệt và thuần hóa tất cả bọn chúng với 9 cấp độ tương ứng. Trong cái bản mob này thì toàn là tiếng Trung thôi, còn nhiều thứ mà tôi chưa có mang ra cho các bạn xem được. Nên bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Map này lần đầu tiên chơi, cũng lạ nước lạ cái. Tôi đang ở một bờ biển, không thấy con thú nào xung quanh khiến tôi khá là bất an. Tôi vội vàng nằm xuống dưới đất để tránh tầm nhìn. Vừa mới nằm xuống từ đâu xuất hiện một con Mantis Epic. Ở khu đó có Mantis thì khá là khó sống. Tôi chuyển địa điểm hồi sinh lên phía trên một chút. Vừa mới ngồi dậy thì có cậu vàng ngay bên cạnh. Cậu vàng này biết khạc lửa ông giáo ạ. Tôi vẫn hồi sinh lại ở ngay đó. Cậu vàng thì vẫn đang ngẩn ngơ chờ thời. Chỗ này có vẻ như là an toàn hơn rồi. Tôi sẽ tranh thủ lấy tài nguyên trước cái đã. Trong cái mob này nó có sẵn một cái bộ công cụ cực kỳ rẻ, chỉ mất mỗi món một gỗ thôi, kèm với bộ đồ cỏ nữa. Nó cũng rẻ không kém đâu. Và tính năng của bộ đồ này là giảm tầm target đánh hơi của bọn thú dữ luôn đó. Mặc bộ đồ này cũng khá là ngon đấy. Còn bộ công cụ rẻ như cho này, hiệu suất farm của nó thì khỏi phải bàn rồi, ngang với cây cúc cây rìu 2 đến 300 sát thương luôn đấy. Mà nó còn không có độ bền nữa cơ. Chỗ này tôi thấy có cục vàng khá là to. Bạn nào bấm like và đăng ký kênh cho tôi sẽ mơ tôi đào được cục vàng to như này, rồi chia cho các bạn bấm like và đăng ký luôn. Ở khu bờ biển này thì cũng không có gì cả. Chắc là tôi phải tìm cách lên trên kia thì mới thấy được tương lai, chứ dưới này thì không ổn cho lắm. Tôi có một ý tưởng để lên trên đó. Tôi làm một đống nền sàn bằng fiber, sau đó là trồng nó lên thành một cái cột. Như này leo lên sẽ an toàn và dễ hơn đấy. Có công cụ farm ngon nên thành ra là tài nguyên nó dư giả, nên mới làm được nhiều cái nền như này. Khi lên được trên này thì mới biết là cái map này nó đẹp như thế nào. Nhưng chưa thấy hết được cái đẹp của map. Tôi nghe một cái tiếng nổ khá là to, không biết của con sinh vật nào nó tạo ra, nhưng có vẻ là ghê đấy. Cũng tò mò lắm nhưng không dám đến gần để xem. Tôi nên đi kiếm chỗ làm nhà trước rồi tính sau. Ở ngay đó tôi thấy một cái đền nhỏ, nó có cái hiệu ứng chỉ lên trên. Tôi đi vào đó, nó dịch chuyển tôi lên trên một cái hòn đảo bay. Trên này nó khá là an toàn, còn cách biệt hoàn toàn bên dưới, mà đặc biệt là không có con thú nào xuất hiện ở trên này cả. Nó khá là an toàn đấy. Tôi xây dựng nhà vào ở trên này luôn. Tài nguyên gỗ đá trên này thì không thiếu, còn metal thì map này nhiều lắm, đi vài bước thôi là mấy chục quặng liền. Sau khi lấy tài nguyên xong, tôi xây luôn một cái nền ngay cái lối đi của cái cổng dịch chuyển như này. Chắc là như này cũng đủ ở rồi, sau này có thiếu thì mở rộng ra sau. Và tôi hiện tại thì chưa có da thú để làm lò nung, chắc là sẽ phải cần khá là nhiều da đấy. Trước khi đi kiếm da làm lò nung, tôi có một cái mob này, thấy nó bảo là sẽ loại bỏ sương mù, không biết là có đúng hay không. Nếu đúng thì nó sẽ giảm lag đấy. Mod tôi để link dưới phần mô tả nhá. Bây giờ tôi sẽ làm một cái bộ cung tên để bắt đầu đi săn da luôn. Tôi xuống phía dưới nhà, nhìn thấy bên kia có cái xác khá là to, cũng thèm lắm nhưng mà không biết con nào nó đã gây ra. Ngay bên dưới có mấy con đầu mọc sừng, nó đi tới đâu là đất đá bể tới đó. Đang nằm hóng thì không biết từ đâu xuất hiện một con compi. Tôi lấy ba lô và trói nó lại, rồi bắn hẹo nó để lấy da luôn. Con compi thì nó hơi bé nên không có được nhiều da cho lắm. Ở đây có con rùa ranh vàng này, cấp của nó là 464 luôn. Không biết máu của nó sẽ là bao nhiêu, cũng thèm lắm nhưng mà không biết có giết được nó hay không. Các bạn nghĩ tôi sợ à? Tôi tìm ngay một cái chỗ đứng cao, rồi tìm góc bắn vào mông nó. Tôi tưởng chân của nó ngắn không bước vào trong này được, ấy thế mà nó vẫn bước vào được ạ. Mỗi phát bắn chỉ có 55 sát thương thôi, không biết là đến bao giờ mới xong luôn á. Tôi phải leo lên trên một cái bậc cao hơn một chút, và cũng dễ để cho nó cạp hơn một chút. Tôi thì tuổi nhỏ nên đi bắt nạt mấy con rank thấp rồi. Tôi chọn một con Dilopho rank bạc, con này rank là thấp nhất rồi, nên thành ra hành hạ cũng dễ hơn. Mấy con này trói được bola nên thành ra là bắt nạt cũng dễ. Trong lúc đó tôi có trói được một con Dilopho, mắt của nó sáng được luôn, màu của nó thì màu tím bất thường. Vừa mới gõ được mấy cái, tôi nhìn lại thì thấy rank của nó là Abyss. Abyss là rank cao nhất rồi, máu của nó ít cũng phải vài triệu. Cái này mà ngồi gõ thì chắc là đến Tết 2077 mất. Sau khi có gia thú, tôi về nhà làm mấy cái lò để nung metal. Bình thường thì tôi sẽ chia metal bằng tay rồi bỏ vào lò. Còn nay tôi mới mò ra được một cái cách sử dụng cái mob SS. Nó có một cái remove transfer tool. Khi cầm cái remote và bấm cái nút, nó sẽ hiện lên một cái bảng như này. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho các bạn một cách vận chuyển nguyên liệu vào trong lò, cực kỳ nhanh mà không cần tốn sức. Cái này là dành cho bạn nào chưa biết nhá, còn bạn nào biết rồi thì thôi ha. Ở cái khung đầu tiên là nguồn, nơi mà các bạn đang cất nguyên liệu tài nguyên. Ví dụ như ở đây, tôi đang cất metal bên trong mấy cái bàn chế tạo, hoặc là tủ hay là rương chứa đồ.
Như ở đây tôi đang chọn là tất cả công trình, tức là tủ hay là rương hoặc là mấy cái bàn chế tạo. Khung ở giữa, đây là nơi bạn chọn nguyên liệu mà bạn muốn phân bổ. Có thể chọn nguyên liệu mà bạn đang muốn chuyển. Như tôi là đang chọn metal đây. Và ở cái khung cuối cùng, đây là địa điểm các bạn muốn chuyển tới. Ở đây đích điểm tôi chọn là cái lò. Trong nhà bạn có bao nhiêu lò, nó sẽ chuyển vào trong bấy nhiêu cái lò đó. Không cần biết là bao nhiêu cái lò luôn nhá. Sau khi đã chọn xong, bấm vào cái nút transfer. Nó sẽ tự chuyển nguyên liệu mà bạn yêu cầu vào đúng nơi mà bạn muốn. Sau khi bấm transfer là trong lò bây giờ đã có metal rồi. Bây giờ thì vận chuyển thêm gỗ nữa là xong. Giống như cái hướng dẫn vừa rồi. Ở trong này nó còn một điểm nữa. Nếu như bạn muốn vận chuyển số lượng cụ thể thì bạn sẽ phải ghi cái số lượng ở dưới góc này. Như tôi đang muốn vận chuyển 300 gỗ, ghi số 300 vào, rồi bấm transfer. Nó sẽ lấy đúng 300 gỗ và chia đều vào trong mấy cái lò. Kiến thức dành cho anh em nào chưa biết về cái mod SS thôi nhá. Còn ai biết rồi thì đừng cười tôi nhá. Tôi đang còn thiếu một ít da nữa. Tôi xuống dưới nhà để kiếm thêm một chút. Ở đây có con tech parasol, tiện thể săn nó lấy dầu và mạch điện luôn. Ở phía xa xa tôi thấy một con gì đó. Nó có chiêu khạc ra lửa, trông có vẻ là ghê nha. Không biết là giống loài gì và ranh gì, nhưng có vẻ con này cung kinh đấy. Chắc là tôi sẽ phải đi tìm crystal thôi. Không có ống nhòm để nhìn khó chịu ghê luôn á. Không biết được mấy con xung quanh nó là ranh gì luôn. Tôi quay về nhà làm bộ nỏ mốc bám vô hạn, nâng cấp cây nỏ lên một chút để dùng cho nó được lâu. Xung quanh tôi ở, không biết là có crystal không nữa. Ở phía bên kia tôi thấy một con sâu đá đi chung với một con king kaiju. Nó đang đập phá ở phía bờ bên kia. Chắc bọn nó là thủ phạm gây ra mấy cái xác ở trước đó đây. Ngay dưới chân tôi thì có mấy con gì đó, không có ống nhòm nên là không biết được bọn nó là gì luôn. Và ngay bên dưới cái vực đó tôi thấy có vẻ như là có một cái hang thì phải. Thường thì bên trong một cái hang như thế này thì kiểu gì cũng có crystal. Tôi nhảy thẳng xuống, đu dù đến chỗ cái hang đó. Vừa mới chạy vào hang được mấy bước, tôi nghe tiếng đùng đùng phía sau. Quay lại thì ôi rồi ôi, không nói nhiều, chạy thẳng vào bên trong, tranh thủ lấy được bao nhiêu thì lấy. Ủa? Hình như nó không tấn công tôi thì phải. Con này nó bị gì nhỉ? Thôi kệ, cứ lấy crystal trước cái đã. Hay là do tôi mặc cái bộ đồ này nên nó không đớp tôi thì phải. Nhớ lúc đầu mới đến thế giới tôi bị cậu vàng nó đớp cơ mà. Tranh thủ lấy xong crystal, tôi định lại gần xoa đầu nó. Ây, con khốn nó lừa. Cũng may là khi chết về nhà, đồ đạc của tôi lại quay về người. Cái này là mặc định của mod nhá. Tôi không hề chỉnh một cái gì luôn á. Chắc là do mod này khó nên thành ra người làm mod chỉnh luôn cái chế độ này để không phải khó khăn đi nhặt lại đồ. Nhờ thế mà tôi không cần phải đi nhặt đồ mà có luôn crystal trong người. Có crystal tôi làm ngay một cái ống nhòm rồi đi xem mặt mỗi mấy con thú xung quanh. Ở đây có một con king kaiju, rank của nó là originally. Rank này khá cao ấy nhá. Bên cạnh đó là con sâu đá, rank O. Hình như rank của nó còn cao hơn con king kaiju á. Và để bắt được bọn nó thì tôi sẽ cần cái món ăn này. Tôi gọi nó là Kipple cho dễ nhá. Tại nó toàn là tiếng Trung nên là cũng không hiểu. Kipple Original, nguyên liệu của nó có vẻ như là phải săn khá là nhiều thú và phải giết cả boss mới có thể chế tạo được. Và để chế tạo được những món Kipple trong cái mod này, nó yêu cầu là phải chế tạo cái bàn này trước. Nó là cái bàn của mob. Mọi thứ trong cái mob này đều nằm tất cả bên trong đó luôn. Để làm được nó thì sẽ cần phải có polymer. Cách dễ nhất lúc này là đi tìm polymer sống từ mấy con bọ ngựa hay là mấy con vịt á. Ở dưới này cũng có một con bọ ngựa. Ê nhưng mà máu của nó là 6,8 triệu, turbo của nó là 194 triệu. Ôi thôi, tôi rút lại cái lời mà tôi vừa nói nha. Máu thế này thì săn kiểu gì? Không biết là tôi săn nó hay là nó săn tôi luôn á. Và để bắt đầu cái mục tiêu của tôi là tôi sẽ cần phải làm cái cung silver này trước. Nó là vũ khí bắn ngủ của mob. Tí nữa làm được, tôi sẽ nói công dụng của nó cho các bạn hiểu. Trong người thì tôi có chuẩn bị theo một cây nỏ thường và ít mũi tên ngủ thường rồi. Giờ phải đi kiếm một con gì đó có thể bay được đã. Có thú bay di chuyển nó cũng dễ hơn. Bên khu này tôi thấy toàn là thú thường thôi, không có con nào bay được cả, toàn đi bộ bằng hai chân thôi. Trong lúc đó tôi cứ nghe tiếng gì đó giống như kiểu thằng nào đang bổ củi vậy. Nhìn kỹ lại thì ra nó là một kiếm sĩ. Nó cầm cây kiếm hai tay. Gặp con nào trong tầm nhìn của nó là nó bổ hết. Tôi nằm đây lâu dài thì cũng không ổn cho lắm nên tốt nhất là kiếm đường tránh xa ra. Nó mới đi làm vàng tới gần là thấy liền luôn á. Tôi chạy bỏ qua con kiếm sĩ thì có thấy hai cái chỗ nó phun khí nước. Tôi đi vào nó bắn một phát tôi lên trời luôn. Ôi thế này thì lại tốt quá. Đúng lúc đang không bay được lại có cái này nó hỗ trợ nên thành ra di chuyển nó lại dễ hơn. Ở giữa map tôi thấy có công trình gì đó khá là đẹp. Mà đang chơi mob như thế này mà xây nhà trong đó thì hơi khổ nha. Khu bên ngoài nó bước cái một là vào trong nhà luôn á. Ôi bên này tôi thấy một con gì đó rank Abyss. Máu của nó là 58 triệu, turbo là 20 triệu. Cứ dữ vậy trời. Còn ngay dưới chân tôi là con Gigan, rank của nó là Tabu. Lần đầu tiên tôi thấy con Gigan có ngoại hình như này luôn đấy. Tôi ghé qua núi lửa để xem có con bọ ngựa thường nào không. Chỗ này nó nằm ở dưới góc bản đồ. Bên này không có bọ ngựa, toàn mấy con gì đâu không à. Tôi còn thấy một con cano rank vàng nữa. Con này chắc là một dạng boss hay là gì đó rồi. Máu của nó thì chỉ có 30.000 thôi. Tôi lấy nỏ ra bắn được mấy cái thì lại thấy không ổn cho lắm. Nó cứ chạy đi chạy lại như thế này. Nó chưa kịp chết khéo là tôi gãy cái cây nỏ trước ấy. Rồi thì tiếp tục lên đường đi kiếm thú bay vậy. Tôi lò mò lên trên góc trên thì thấy ở đây có mấy con wyvern chứ không thấy mấy con bờ tê hay là gì cả. Tôi thì tiện đường tranh thủ lấy thêm một obsidian về cũng được. Tôi cũng sẽ cần khai thác khá là nhiều đấy. Vì đa phần tôi thấy cái mob này nó cần polymer rất nhiều. Về sau này giết được bọn mantis thì sẽ đỡ cực hơn.
Trong lúc đó tôi có nghe tiếng nổ khá là to bên dưới cái vực này. Tò mò nên lén ra xem có gì bên dưới. Bên dưới đó có một con gì đó cấp khá là cao. Máu của nó là 74 triệu, turbo là 26 triệu. Chiêu thức như Transformer vậy. Nó là rank Abyss, bay lượn như siêu nhân luôn. Nó bay một hồi bay ra khỏi khung hình nên mất tiêu luôn rồi. Tôi đi tiếp thì gặp một con cung thủ rank Tabu. Tôi mới bắt được con này với con cầm kiếm, một con lava tanh, một con đứng sau bắn thì khỏi phải chê luôn. Nghĩ thôi là đã thấy bá rồi. Con cung thủ nó đi chung với một con mid. Con mid thì cũng thường thôi. Tìm mãi mà không tìm thấy được một con thú bay nào cả. Định quay về thì lại gặp con rank Abyss vừa rồi. Lần này thì được xem kỹ năng của nó nhiều hơn. Nó thấy con nào là nó tấn công con đấy luôn. Ghê vai trưởng anh em ạ. Tôi nhìn kỹ lại thì nó không phải là một con máy móc, mà nó chỉ là một con rồng. Chiêu thức của nó thì dùng từ 2 cái cánh. Sau này khi có đồ, tôi sẽ quay lại và nhất định sẽ bắt nó. Đang nằm xem chill thì nó xả kỹ năng rộng, khiến tôi đang nằm ở đó mà chết luôn. Thôi thì cũng được, nó giúp tôi một vé về nhà nhanh. Về nhà tôi đặt một cái bàn fabricator và một cái máy phát điện, rồi bắt đầu dồn metal và obsidian vô để làm polymer. Sau khi có polymer, tôi làm ngay một cái bàn của mob. Nó yêu cầu 100 polymer thôi. Tôi đặt nó ở giữa nhà coi như là đồ trang trí luôn. Dù sao thì hình dáng của nó cũng khá đẹp mà. Bên trong cái bàn của mob này, nó có tất cả những thứ mà chúng ta đang cần. Mục tiêu chính của tôi lúc này đó chính là làm cây nỏ rank silver này. Nguyên liệu của nó là một cây nỏ thường, 50 polymer và 10 da thú của silver và 3 cái bột linh hồn. Để có được bột linh hồn, tôi sẽ cần phải làm cái lò nung này. Nó là lò nung linh hồn đấy. Nó cần có crystal, 300 polymer. Polymer thì không lo, nãy tôi farm obsidian khá là nhiều nên là dư để làm luôn á. Chế tạo cái lò xong thì đặt nó xuống. Bây giờ thì cho cái linh hồn nguyên bản này vào. Linh hồn này thì nó có 3 loại. Loại màu xanh là loại thường, loại màu tím là loại hiếm, còn loại màu vàng là loại cực hiếm. Để có được những cái linh hồn đó thì chỉ cần giết mấy con thú của mob, nhưng mà tùy theo rank của nó mới rớt ra cái linh hồn tương ứng. Rank càng cao thì linh hồn càng hiếm thôi. Khi bỏ cái linh hồn vào trong lò, bật lò lên, nó sẽ tự động thành bột luôn. Linh hồn nó cũng là chất đốt của cái lò này luôn đấy. Linh hồn làm nỏ đã có, bây giờ tôi còn thiếu một ít da và thịt của bọn silver. Tôi xuống dưới nhà săn một vài con Dilopho rank silver nữa để kiếm thêm ít da và thịt của nó. Giết mỗi con như thế này, nó chỉ cho tôi một linh hồn và một da của nó thôi. Ui ôi, con King Kaizun nó đến đây rồi này. Thế là tôi xây nhà ở trên cao nha. Cái này mà xây nhà dưới thấp nha, là cái nhà tôi là thành bình địa luôn rồi đó. Có vẻ nó cũng chưa nhìn thấy tôi. Chạy ra xa một chút để farm cho nó an toàn. Sau khi farm một hồi thì cũng đã đủ nguyên liệu rồi. Tôi quay về nhà bỏ nguyên liệu vào trong cái bàn và chế tạo một cây nỏ rank silver. Chức năng của cây nỏ này nó khá là hay. Chỉ cần dùng mũi tên đá là đã có thể bắn ngất được rồi, không cần con narcotic luôn. Và đặc biệt mũi tên không bị drop, tức là lúc bắn mũi tên ra nó sẽ theo một đường thẳng luôn, chứ không bị rớt mũi tên giống như nỏ thường. Và tốc độ nạp mũi tên của nó cũng khá là nhanh. Nhưng mà cứ không cần narcotic như thế này là ok rồi. Và nếu muốn lên cây nỏ rank vàng, tôi sẽ cần phải đi lột da và lấy linh hồn của bọn rank vàng. Còn cái Overlord Silver thì sẽ phải giết boss của rank bạc thì mới có được. Chắc là tôi sẽ phải đi bắt 1 đến 2 con rank bạc để về còn đánh boss nữa. Triple rank bạc nó chỉ yêu cầu metal, quả trắng, bột linh hồn và thịt của rank silver thôi. Farm quả thì chắc là mốt chop là tuyệt vời nhất rồi. Có điều con này nó đòi ăn hơi sang, đòi ăn thịt đùi nướng hoặc là thịt cừu nướng cơ. Thứ mà tôi còn đang không có để mà ăn lúc này cơ. Ở ngay gần đó có con rách thường, tôi sẽ bắn ngất nó rồi lấy công cụ để gõ chết nó và lấy được da và thịt kèm với cả thịt đùi từ nó luôn. Sau đó là về nhà nướng lấy vài miếng rồi chạy xuống dưới tìm con mốt chop. Lúc tôi cầm thịt đùi chạy xuống thì lại không thấy nó đâu cả, chỉ thấy con khốn rank mid ở đây thôi. Chắc chắn là con khốn này nó ăn mất con mốt chop rồi. Chạy lòng vòng kiếm thịt đùi, cuối cùng lại bị con này nó ăn mất tiêu. Cay mà không làm gì được nó luôn đấy chứ. Không có mốt chop thì bắt đại con Parasol cũng được nhỉ. Con này cấp của nó cũng khá là cao, chắc là dùng để farm cũng được. Kể ra có con mốt chop thì tốt hơn nhiều. Con này nó farm lâu ác luôn á. Đây rồi, cuối cùng thì cũng đã làm được cái triple rank silver rồi. Trước khi đi kiếm một con nào đó để bắt, tôi cần sắp xếp lại căn nhà một chút đã. Tôi cứ chế thêm một cái bàn Space Time. Cái bàn này là chuyên dùng để chế tạo những con boss từ rank bạc cho đến siêu cấp. Mấy quả trứng là cái phiên bản thuần hóa, còn lại mấy cái hình không phải là trứng. Bọn nó dùng để triệu hồi ra để giết, cũng như kiếm nguyên liệu từ nó để chế ra mấy quả trứng đấy. Tôi sẽ đặt thêm một cái bàn dịch chuyển ở nhà nữa, để có gì đi đi về về cho nó tiện. Tôi chế thêm vài cái bình hồi đồ ăn nước uống và hồi máu để mang theo dự phòng. Mấy cái bình này là của mob FMK đó, tiện lắm luôn á. Ở đây tôi thấy con King Kaiju rank silver này, máu và turbo của nó cũng không được cao, chắc là sẽ bắt được thôi. Tôi lấy nỏ ra bắn, tưởng đâu nó bị kẹt rồi, ai ngờ nó chạy một mạch ra phía tôi. Khi nó đến gần một chút, tôi thấy nó hơi to, bắt đầu lại thấy hơi rén. Vừa mới quay đầu bỏ chạy thì nó khạc cho một cục đờm banh xác luôn. Lúc tôi quay xuống thì nó đã chạy ra bờ biển rồi. Với cây nỏ này thì có xa đến mấy thì bắn vẫn trúng. Tôi bắn được một lúc thì bắt đầu nó lồng lên tính bỏ chạy tiếp, nhưng mà quá muộn rồi. Tôi cho nó ăn triple silver và có thể cưỡi được luôn mà không cần yên. Trong người nó tôi thấy có cục ngọc trai, hình như là nó dùng để tiến hóa thì phải,
Nếu như tôi không nhầm thì sẽ phải đánh boss rank bạc thì mới có nguyên liệu để tiến hóa. Chắc là con này tiến hóa từ rank bạc lên vàng thôi. Sát thương con này gây ra thì không cao cho lắm, nói chung là khá là yếu, chỉ bắt nạt được mấy con cùng rank hoặc là thấp hơn thôi. Thấp hơn là dạng thường đấy. Tôi thì tranh thủ đi farm thêm một ít ra, với ít thịt của mấy con rank thấp cũng được. Mà sao cái góc tôi ngồi trông nó kỳ quá nhỉ? Chắc là do hình dáng gốc của con này nó to quá, còn đây thì nó bị thu nhỏ lại, nên thành ra cái hitbox nó vẫn tính là cái dạng lớn, nên mới bị ngồi lơ lửng như thế này. Và chiêu thức của con này tôi thấy nó có 2 lần khạc đờm. Một lần khạc thì một lúc ra 3 cục, còn cái lần còn lại thì nó khạc ra từng đợt. Trông cũng bình thường thôi chứ không ghê lắm. Trong lúc tôi đang farm mấy con rank bạc và vàng ở dưới nhà thì không hiểu tại sao tự nhiên con King Kairu của tôi nó chết. Lúc tôi rớt từ trên cao xuống thì mới thấy thủ phạm, nó là con cầm kiếm. Không biết là nó đến đây từ bao giờ luôn á. Nó chém đúng một phát con King Kairu đi luôn mà. Chém con King Kairu xong là quay qua chém tôi luôn. Chắc có lẽ dễ để tìm thú thì tôi nên làm một cái máy tìm thú trước. Nó yêu cầu cần có ngọc trai. Ngọc trai thì không khó, xuống dưới biển săn một vài con sam là có liền thôi. Sau khi có được cái thiết bị tìm thú, tôi mới phát hiện ra là trong cái map này không có bờ te. Bảo sao đi cả nửa map mà không thấy một con nào cả. Không có bờ te chắc là tôi xem có con nào có thể bay được, bắt tạm để làm thú bay cũng được. Tôi thấy có Griffin có vẻ được này, hoặc là một con Wyvern cũng ok đó. Vị trí của hai con đó nó không xa cho lắm, từ chỗ nhà tôi đu thẳng một mạch quanh đó là tới liền, không cần phải đi bộ luôn. Tôi sẽ nấu lại một ít linh hồn, sau đó là làm lại cái Kipple Silver, rồi bắt đầu lên đường đi săn thôi. Tôi đến nơi rồi đây, con Griffin nó ở bên kia kìa. Máu có 11k, tôi bầu có 25k thôi. Tôi lấy cây nỏ ra để bắn luôn. Con này nó là thú tự nhiên nên nó ngu lắm, cứ đứng một chỗ chạy lòng vòng là nó không có thể nào mà cắn được đâu. Lúc gần xỉu nó tính chạy, nhưng mà chạy làm sao được nữa. Và sau khi cho nó ăn xong, nó tỉnh lại thì tôi lại không cưỡi được nó, chỉ có thể ngồi được ghế sau thôi. Ủa cái mob này nó bị gì nhở? Hay là nó không cho cưỡi thú bay ta? Hay là nó cần yên cưỡi nhở? Tôi về nhà xem thử trong cái bàn của mob thì đúng là nó có yên cưỡi, nó còn theo cấp bậc nữa. Cấp càng cao thì giáp càng nhiều, mà để làm được cái yên cưỡi tôi cần phải có Frequency Silver. Món này phải đánh boss Silver thì mới có được. Và để có được cái món đó thì có 2 cách. Một là dùng cái thiết bị tìm thú và tìm con thú tên là Anika. Nó là một con boss rank Silver luôn á. Và nếu như mà không tìm thấy thì còn một cách thứ hai, đó chính là chế tạo bên trong cái bàn này. Nguyên liệu chế tạo thì tôi đang có dư, tôi thoải mái mà chế thẳng 2 con luôn. Và đánh boss thì không thể nào đánh bằng tay được, tôi cứ chế 2 cái Kipple Silver ở đây rồi. Tôi sẽ đi kiếm 2 con gì đó để bắt. Tôi dùng cái thiết bị để tìm, lượm một hồi thì tôi thấy có con Gigan. Gigan nghe có vẻ hợp lý đấy. Tôi đánh dấu vị trí rồi đu dù đến đó. Khi vừa mới đến nơi thì lại không thấy một con nào cả. Có khi nào tôi vừa mới đến nơi thì nó chết không nhỉ? Đúng là mất công ghê luôn á. Khả năng cao con này là thủ phạm rồi. Ở khu này thì tôi thấy có mỗi con này là có kỹ năng bá đạo nhất thôi. Mà thực ra rank Silver thì nó cũng khá là yếu, nhiều khi còn yếu hơn cả thú thường cơ. Còn con này rank của nó là rank Apis, đi theo sau nó là một con rank Tabu. Nhìn 2 con này là biết là khó chơi rồi. Bây giờ còn một lựa chọn khác nữa. Tôi đánh dấu vị trí của con Wyvern, nó nằm ở ngay chỗ con Griffin lúc nãy luôn á. Tôi dịch chuyển quay về nhà để đi cho dễ. Và để bắt con Wyvern dễ hơn, tôi về nhà chém một cây harpoon kèm với mũi tên lưới. Tôi có test thử lên con Griffin thì thấy nó vẫn trói được. Griffin bị trói thì chắc chắn là Wyvern cũng sẽ bị trói thôi. Tôi đu dù sang vị trí đó, rồi dùng súng bắn lưới để tóm gọn con Wyvern, rồi móc nỏ ra bắn liên tục vào đầu nó. Đang bắn ngon lành thì nó bung lưới. Nó bung lưới thì biết luôn chuyện gì rồi đó. Thành NQH nướng chui luôn. Lượt 2 tôi quay lại thì nó ngất luôn rồi. Và sau khi cho nó ăn xong thì tôi vẫn lại không cưỡi được. Không biết là cái mob này nó bị gì luôn á. Hay là do cái map này nó thế nhở? Tôi đoán là do cái map này nó không cho sử dụng thú bay rồi. Chấp thú bay luôn à? Thế thì di chuyển nó sẽ mệt lắm đấy. Thôi kệ, dù sao thì cũng đã bắt được 2 con rồi. Tôi quay về nhà chế cái bình tăng XP cho nó, cho chúng nó một ít điểm máu và một ít sát thương, để có gì đánh nhau cho nó dễ. Sau khi tăng điểm xong, tôi xuống phía dưới nhà. Ở chỗ này thì nó có một cái góc khá là đẹp. Tôi để 2 con thú của tôi ở ngoài và thả con boss Silver vào trong đó. Con boss này là một con cá sấu, chỉ với 300.000 máu thôi. Sát thương thì cũng chỉ ngang với con thú của tôi thôi, nhưng mà cũng không biết là có ổn hay không. Trong lúc tôi đang nằm trên vách núi để quan sát thì không biết từ đâu xuất hiện thằng cầm kiếm. Nó chạy thẳng vào trong luôn mà. Tôi chỉ nghe 2 tiếng kiếm chém vào đá thì con boss nó chết, kéo theo là con Wyvern của tôi nó cũng đi luôn. Cũng may là con Griffin tôi còn thu kịp vào cầu. Các bạn có đang nghĩ thứ mà tôi đang nghĩ không? Nếu như tôi để con cầm kiếm này nó đánh nhau với cả con boss thì sao nhỉ? Vừa nãy nó chém chết con boss mà tôi vẫn có đồ mà. Tại sao lại không thử? Tôi sẽ thả con boss ở đây luôn. Khi thả con boss ra thì có vẻ như là chúng không đánh nhau rồi. Để phân tích lại một chút nha. Hồi nãy tại sao nó lại chém chết con boss? Có khi nào nó chém con Wyvern của tôi rồi vô tình nó chém trúng con boss không nhỉ? Ở ngay phía sau tôi có một con Stego. Nếu như tôi bắn dụ con Stego chạy xuống đúng chỗ con cầm kiếm với con boss đang đứng thì sao nhỉ? Ui, đúng 2 chém con boss đi luôn mà. Tuyệt vời. Không cần làm gì, chỉ cần đứng hưởng thôi.
Khi giết con boss, nó sẽ cho tôi mấy cục gem. Tôi bỏ nó vào trong cái lò kèm với linh hồn để làm chất đốt. Nó sẽ nung ra cái món Fugensi. Có món đó thì tôi sẽ có thể làm được cái yên cưỡi rồi. Và khi giết con boss, nó cho tôi cái món Overlord. Và giờ thì tôi đã có thể nâng cấp được cái nỏ lên rank vàng luôn rồi. Nỏ rank vàng thì tô bổ nó sẽ cao hơn nhiều luôn đấy. Tôi mang cái yên đeo cho con Griffin thử thì vẫn không cưỡi được. Khả năng cao là do cái map này rồi. Thôi thì không cưỡi được thì thôi vậy. Và nguyên liệu làm kit pearl vàng tôi cũng đã có đủ nguyên liệu rồi. Tôi sẽ làm tạm một cái để bắt một con gì đó. Các bạn còn nhớ cậu vàng đầu game không? Nếu như nó mà trong phiên bản thường thì nó có thể bay lượn được đúng không? Còn trong cái mob này thì không biết là có thể bay được hay không cơ. Con đó có tên là Rockruck, rank vàng. Dưới bờ biển này thì có 2 con luôn. Tôi sẽ lựa con cấp cao nhất để bắt. Sau khi thuần hóa nó xong thì cũng may là vẫn có thể cưỡi được. Con này thì chỉ có chiêu khạc lửa với cắn thường thôi và không thể bay nhảy hay là lượn gió được. Đúng cậu vàng rồi ông giáo ạ. Sát thương khạc lửa thì cũng khá là ổn. Tranh thủ đi farm thêm ít da ít thịt luôn. Quanh khu này thì khá là nhiều thú. Thú khoảng rank Legion đổ xuống thôi. Tranh thủ farm nguyên liệu để về làm kit bồ. Trong lúc tôi đang farm thì không biết từ đâu xuất hiện một con Rockruck rank O. Nó thì không thể làm gì được tôi đâu. Nó chỉ có đứng nhìn tôi khạc lửa thôi. Đang khạc ngon lành thì không biết từ đâu xuất hiện một con đầu trâu mặt ngựa. Tôi tưởng nó cũng chỉ có thường thôi. Nó xả cho một quả mưa thiên thạch đi đời luôn. Đời mới còn chưa kịp ngồi nóng yên nữa cơ. Cũng may là trước khi chết tôi cũng farm được khá là nhiều da và thịt. Trong cái số nguyên liệu đó thì vừa đủ nguyên liệu để chế tạo cái kit pearl Legion. Hiện thì tôi làm thêm một cái kit pearl rank vàng nữa để có gì bắt thêm một con gì đó luôn. Tôi xem bên trong cái máy tìm thú thì thấy có tên của một con rồng vàng. Khả năng cao bắt con này sẽ có thể cưỡi được đó. Nó thì cũng không quá xa đâu, chỉ hơn 2000 mấy mét thôi. Thực ra thì tôi đi bằng dù thì cũng không xa cho lắm đâu. Khi vừa mới đến nơi, tôi tìm một cái góc nào đó, đặt cái bàn dịch chuyển ở đó để lỡ có hẹo thì vẫn có thể quay lại được. Ở chỗ này nó xa nhà tôi lắm đấy. Đặt cái bàn dịch chuyển xong, tôi chạy ra ngó thì nó chỉ còn có 10.000 máu thôi. Không biết là nó đánh nhau với con gì mà thảm thương thế không biết. Khi tôi bắn được mấy cái thì nó chết luôn. Sát thương của cây nỏ thì chỉ có mấy chục thôi. Chắc là bị con gì nó cắn chết rồi. Tôi không biết là nó bị con gì cắn. Tôi có ra xem thử nhưng mà không thấy con nào cả. Đèn thế nhở. Ở gần đây có con Agent Travis rank vàng này cũng được này. Tôi tìm đường đu sang bên đó rồi dùng súng bắn lưới để tóm gọn nó lại. Khi nó tỉnh, tôi xác nhận lại một lần nữa là trong cái map này không thể dùng thú bay được nhá. Thôi được rồi, không quan tâm đến thú bay nữa. Coi như là tôi chấp thú bay trong map này luôn. Về nhà tôi bỏ nguyên liệu vào trong cái bàn chế tạo boss. Tôi sẽ chế tạo con boss rank vàng luôn. Tôi sẽ thử lại cách lúc nãy, dùng con cầm kiếm chạy vào trong góc rồi thả con boss ra. Chờ một lúc thì chỉ thấy một cái màn sương mờ ảo mà không nhìn thấy con boss đâu cả. Và bất ngờ tôi bị tấn công, chết mà không hiểu lý do gì luôn. Khi tôi đu từ trên nhà xuống thì mới thấy cái cục màu xanh lơ lửng ở trên. Chắc là do con boss nó tạo ra, nhưng có vẻ con này khá là khó nhằn, không thể nào dùng được cái cách kia rồi. Tôi đi tìm một con Rockruck rank Legion. Rank của con này thì nó cao hơn rank vàng. Hy vọng là sẽ có thể ăn được con boss kia. Con này nó bị lỗi hitbox nên không thể nào cắn được tôi. Thành ra bắt nó khá là dễ. Tôi nghĩ nó là tính năng của mob rồi. Sát thương của con rank Legion này nó khá là cao. Cắn thường tôi mà 3k sát thương rồi. Tôi về nhà cho nó cắn vài miếng XP rồi tăng cho nó một ít điểm để chuẩn bị farm con boss kia luôn. Ui, con này đánh được anh em ạ. Dù gì thì nó cũng cao hơn rank vàng mà. Chỉ có điều là phải chuẩn bị thêm máu vì con boss này nó cắn cũng khá là đau. Đánh xong được một con đầu tiên, nó cho thêm một ít điểm. Tôi tăng nốt cái số điểm đó rồi gọi con thứ hai ra để đánh luôn. Biết năng lực của con này rồi nên thành ra bây giờ khá là tự tin. Tranh thủ con Legion này đang còn sống, tôi đi farm thêm da và thịt. Ở đây có con sâu đá rank O, lợi dụng nó không đánh chúng tôi giết nó luôn để lấy da và thịt. Sau đó là dọn bớt mấy bọn dưới nhà để cho bọn nó đỡ ồn ào. Chúng nó cứ đùng đùng ở dưới này suốt. Ở dưới này có một con rank mid với một con Allosaurus. Con này chắc là hệ của boss vì tôi không thấy thanh turbo của nó đâu. Đến con sâu đá thì bây giờ mới nếm được cái mùi sát thương của nó. Nó đánh khá là thốn đấy chứ. Dù sao thì nó cũng là rank O mà. Dưới này còn mấy con cầm kiếm với cầm cung nữa. Bọn này thì thôi, không đánh nổi bọn nó đâu. Giờ tôi sẽ đi farm thêm nguyên liệu để chuẩn bị nâng cấp cây nỏ lên rank mới. Sau khi đi farm nguyên liệu về, tôi cũng đã có đủ nguyên liệu để nâng cấp cây nỏ lên rank mới rồi. Nỏ rank huyền thoại luôn. Nỏ này chắc sẽ có thể bắt được bọn rank epic luôn á. Nhân tiện thì tôi chế tạo boss rank Legion để đánh luôn. Con Rockruck Legion của tôi chắc có thể đánh được đấy. Nhưng vừa mới xuống dưới cổng nhà, tôi thấy có một con rank tabu. Nó đang lảng vàng trước cổng nhà của tôi. Thấy nó có 5 triệu máu thôi, tưởng đâu con này nó sẽ yếu nên tôi lon ton chạy ra khạc lửa vào mồm nó. Và rồi nó thả cho quả mưa thiên thạch. Mỗi lần dính sát thương là 165.000. Ôi tuyệt vời. Không kịp bơm máu cho thú của tôi luôn.
Nó là con thú duy nhất của tôi còn sát thương để đánh boss luôn đấy. Hay quá, tôi về nhà gom hết cả nhà cả cửa. Có bao nhiêu tài nguyên tôi dồn hết vào để chế tạo một cái kit bồ rank epic luôn. Rồi dùng cái máy tìm thú để lựa một con. Lựa một hồi thì tôi quyết định là chọn con Juti. Nó vừa có thể gồng sát thương được và vừa có thể làm suy yếu được kẻ địch. Nghe có vẻ cũng khá là ổn đấy. Vị trí của nó nằm đâu đó ở bên khu tuyết á. Tôi sẽ đu dù sang bên đó để tìm nó. Đến nơi thì tôi tìm được một chỗ đứng cao. Ở trên này bắn khá là dễ. Tôi bắn cho đến khi được hơn nửa cây để nó không chạy khi gần xỉu. Tôi dùng súng bắn lưới để trói nó lại trước, rồi tiếp tục bắn cho đến khi nó xỉu luôn. Sau khi bắt nó xong, ở gần đó có một con Burrus T-Rex. Không biết là giống loài gì, chắc là giống với một con Alpha Rex thôi. Con Juti này nó có hai kỹ năng, gồng đam với cả suy yếu. Hai chiêu đó thì chiêu nào cũng khạc ra lửa. Một chiêu thì lửa gần, còn chiêu còn lại thì khạc ra mấy cái cục lửa phát nổ. Đúng là epic có khác, khá là khỏe đấy chứ. Ăn xong con đó là lên hẳn 95 cấp luôn. Ở đây có một con Allosaurus hệ boss, nó là rank Origin Noli. Vì tôi thấy thịt của nó là danh đó. Tranh thủ vừa đi cày cấp vừa farm luôn. À quên, tiện thể thì tôi thả con boss rank Legion ra để đánh luôn. Có thú epic nên là cũng không ngại. Con rank huyền thoại này thì nó là hệ nước. Chiêu thức của nó bắn toàn ra mấy cái cầu nước thôi. Đánh xong con boss, tôi mon men theo cái sườn núi để đi farm. Khi lên được trên đỉnh núi, tôi thấy có một con gì đó tên là Drak. Ngay cạnh đó là con rank Tabu. Con rank Tabu chiêu thức của nó khá là rộng. Tôi đứng tận ở dưới này mà vẫn bị dính. Mà dính mỗi lần là 300.000 sát thương. May hồi nãy là tăng nhiều máu cho nó, chứ không là chết mất con epic này rồi. Tôi chắc đi về cho nó an toàn. Về nhà thì việc đầu tiên tôi sửa con Tabu dưới nhà trước, tiêu diệt cái mầm móng gây họa. Đang đánh hăng thì quên mất là sẽ bị thiêu đốt trên yên. Cũng may là khi tôi quay xuống, con epic nó đã giết con Tabu rồi. Sau khi đánh xong mấy con boss, nó có cho tôi mấy cái cục đá này. Mỗi con boss nó sẽ có những cái cục đá khác nhau, tương ứng với mỗi cái rank của con boss, và nó dùng để tiến hóa thú theo cấp bậc. Bây giờ tôi sẽ lấy một cái cục đá tiến hóa Silver, bỏ vào trong người con Griffin và bấm chế tạo cái ngọc trai vàng. Và từ viên ngọc trai vàng đó, nó sẽ tiến hóa con Griffin lên rank vàng. Cái cách hoạt động của cái đá này thì cũng dễ hiểu thôi. Đá tiến hóa rank bạc thì sẽ tiến hóa thành rank vàng, và đá tiến hóa rank vàng thì sẽ có thể tiến hóa được thú lên rank huyền thoại. Những con thú rank cao hơn thì nó cũng là tương tự. Bây giờ muốn tiến hóa con Juti lên rank mid, tôi sẽ cần phải đánh boss rank epic đã. Nguyên liệu thì tôi cũng đã có. Tôi chế tạo luôn 2 con, đánh để kiếm nguyên liệu luôn. Và tiện thể tôi nâng cây nỏ lên epic cho nó khỏe. Chuẩn bị xong tôi xuống dưới nhà, thả con boss rank epic ra để đánh luôn. Nó là một con Stego khổng lồ. Chiêu thức của nó thì có vài chiêu thôi. Nó dùng đuôi để làm choáng và gọi mưa thạch nhũ và bắn thạch nhũ từ đuôi nó ra. Con này thì chỉ có vậy thôi. Máu của nó thì chỉ có khoảng 5 triệu thôi. Con epic của tôi thì được tăng điểm khá là đầy đủ, nên đánh khá là thoải mái. Nhờ thế mà làm gọi được 2 con boss rank epic một cách đơn giản. Bây giờ tôi sẽ bỏ cái đá tiến hóa lấy được từ con boss vào trong người con Juti và tiến hóa con Juti lên rank mid luôn. Sau khi cho nó tiến hóa xong, tôi cho nó cắn một cái miếng XP tối đa. Cắn một cái này thôi là max cấp độ luôn. Sau khi tôi chơi Remorphia xong, nhờ có anh em bổ sung cho kiến thức mà bây giờ tôi đã cộng điểm khác hơn rồi. Lúc trước là chỉ có tăng tối đa 140 thôi, còn bây giờ là 480, chia đôi vào máu và sát thương, mỗi cái là 240 điểm luôn. Cộng điểm xong máu của em nó là 42 triệu và sát thương là 14.000. Chiêu thức từ màu tím chuyển sang màu đỏ luôn. Và từ mấy con boss nó còn một món nữa, đó chính là mấy cái co. Vừa rồi là tôi đã đánh được 4 con boss rank Silver, Gold, Legion và Epic. 4 loại co này nó tương đương với 4 con boss. Và từ những cái co đó, nó sẽ có thể chế tạo được mấy quả trứng của mấy con boss mà tôi đã đánh. Tôi sẽ chế tạo 4 quả. Sau đó là thả chúng ra để tuần hóa. Đầu tiên là con rank Anika Silver, cầm cái nỏ Epic nên thành ra bắt nó khá là dễ. Con này thì khá là ít chiêu thức, một chiêu là đớp ra sóng nước, chiêu thứ hai là đớp xoáy nước. Vậy là hết rồi. Con này thì chỉ được cái là to xác thôi. Tiếp theo là đến con Naka rank vàng, bắn mấy cái là cũng ngất luôn. Sau đó là đến con boss rank Epic. Con này nó khá là khỏe, tôi phải lợi dụng cái vực ngoài bờ biển. Lúc thả nó ra thì tôi nhảy xuống dưới. Ở dưới nước thì bọn này sẽ không target được, nên thành ra bắn ngủ bọn nó cũng dễ hơn. Dưới biển này thì cũng vừa xuất hiện một con Anika, boss của rank Silver. Tôi sẽ bắt cái con rank Epic trước, sau đó sẽ xử nó sau. Bắt con Epic xong, tôi lấy con Juti khạc từ trên bờ xuống. Con Anika nó chỉ có biết khóc thôi.
Cỡ con rank O này thì chưa đầy 5 giây luôn. Con King Kaiju Mid thì cũng không tha. Ở đấy có một con cầm kiếm đang bị kẹt này. Không hiểu nó bị gì mà nó đứng im luôn. Thế thì nó tới số rồi. Nó đến 8 triệu máu lận. Giết nó xong, tôi thấy bên dưới chân nó có một quả trứng. Có lẽ nào nó bị dính vào quả trứng này không nhở? Độc lạ Bình Dương luôn đấy. Còn con boss rank Legion nữa, tôi thả ra để bắt luôn. Dùng cái trích dụ xuống dưới nước như thế này, bắt thú dễ hơn hẳn. Chỉ sợ cám bợp đằng sau thôi, chứ cách này khá là an toàn đấy. Và đây là 4 con boss tương ứng với 4 con rank đầu mà tôi đã cất công giết và bắt được đây. Bọn này thì vẫn có thể tiến hóa được thêm, nhưng mà sẽ phải giết nhiều hơn thì mới có thể tiến hóa được bọn này. Mục tiêu tiếp theo của tôi là boss rank mid. Nó có hai loài không biết mạnh nhiều thế nào, và nguyên liệu nó yêu cầu là có Sediment và Green No Token. Sediment thì không khó. Để làm được cái Sediment, tôi sẽ cần phải chế tạo cái lò này. Nó chuyên dùng để chế tạo Sediment luôn. Cái này dùng thời gian đầu thôi, về sau thì sẽ không cần đến nó nữa đâu. Đi kèm với nó là một cái máy phát điện nữa. Máy phát điện này thì không cần có nhiên liệu vẫn có thể hoạt động được. Mấy cái món này giống đồ tech ghê, chỉ khác cái là nó nhỏ hơn và cái ngoại hình thì nó khác thôi. Chế tạo mấy cái máy xong, tôi bỏ vào trong đó là cái linh hồn màu tím, linh hồn dạng hiếm đấy. Khi mở cái máy lên cho nó nung thì tôi sẽ có được Sediment. Còn Green No Token có thể tìm bằng cách là tìm thú. Trong thế giới hiện tại là đang có một con, nó ngay gần chỗ mà tôi vừa mới farm metal và obsidian luôn. Nhưng quãng đường từ chỗ này sang chỗ đó thì nó hơi khó. Vì dọc đường tôi thấy mấy con Abyss ở đó. Ở chỗ đó có một con rồng xương tối giữa. Nhìn chỉ số của nó là biết không dễ ăn rồi. Ngay bên cạnh là một con rồng hồng mộng mơ. Tôi thấy nó cuộn lại rồi biến mất. Chắc là bay ra khỏi khung hình rồi. Tôi chọn một con đường vòng để đi. Hiện tay thì có giết được một con King Kaiju rank mid, mà khu vực này thì tôi vẫn hơi sợ một chút, vì đây là khu vực nguy hiểm mà. Bọn thú ở đây nó khủng lắm. Vừa mới nói dứt câu, tôi gặp ngay một con Reaper Queen rank tabu. Nó có 5 triệu máu thôi. Tôi nghĩ là nó cũng bình thường thôi, nhưng có vẻ như là tôi sai rồi. Con này nó cắn tăng turbo, kèm với đó là giảm phút và giảm luôn stamina, khiến con Duty của tôi không thể cắn trả được và không thể xài được kỹ năng. Con Reaper Queen này bá thế nhở. Đứng chịu thêm một lúc nữa thì con Duty nó ngất và tôi thì cũng bị nó cắn chết luôn. Tôi nhanh chóng đu dù quay lại chỗ đó, không biết từ đâu xuất hiện thêm một con nữa. Con Duty của tôi thì vẫn đang nằm đó. Tôi không nghĩ nhiều, cầm ngay trên tay cái khẩu súng thu thú và chạy đến gần để thu con Duty lại. Tôi có chết cũng được, kiểu gì cũng phải cứu được con Duty. Cũng may là vẫn có thể cứu được. Tí nữa thì mất luôn cái con thú mạnh nhất trong nhà rồi. Tốt nhất là tôi nên đi bằng dù thì an toàn hơn đấy. Trong map này thì tôi đã chấp thú bay rồi, nên chỉ có thể đi bằng dù thôi. Khi đến nơi thì thấy con Greeno đang bị kẹt trong một cái hẻm núi. Bên cạnh đó có một con gì đó khác nữa. Tôi nhảy dù xuống bên dưới, ngay trên đầu nó luôn, rồi thả con Duty ra và xả chiêu vào trong cái hẻm đó. Mà hình như là con Rina không mất máu thì phải. Con mất máu là con kia chứ không phải con Rina. Tôi khạc được một lúc thì nó quay đầu bỏ ra. Khạc thêm một lúc nữa thì có nghe một tiếng la của một con rồng. Chỉ nhận được da vào thịt thôi, chứ không có gì khác cả. Ủa mà sao con này không dính sát thương nhỉ? Con này nó bị lỗi à? Tôi dịch chuyển về nhà tăng điểm cho con Stegorak. Sau đó là quay lại thử thêm một lần nữa, và nó vẫn thế, không mất máu luôn. Con này chiêu thức của nó còn bị lỗi hình ảnh nữa. Ủa thế làm sao mà giết nó được nhỉ? Tôi về nhà kiểm tra lại bên trong cái bản chế tạo của boss. Bên trong này có phiên bản chế tạo luôn. Nếu như ngoài tự nhiên bị lỗi, không lẽ là chế tạo ra cũng bị lỗi? Cái này thì phải thử thì mới biết được. Tôi gom đồ đạc và chế tạo thử một con. Vừa mới xuống dưới nhà thì thấy một con Anika đang lảng vảng ở dưới nhà. Bọn này thì giờ yếu lắm rồi. Tôi quay lại cái góc quen thuộc, thả con Rina mới chế tạo ra. Và con này thì vẫn có thể nhận sát thương. Hình như là tôi vừa mới nhận ra một cái điều gì đó. Thực ra con này nó không phải là bị lỗi, mà bọn này nó có một cái hiệu ứng gọi là bất tử. Phải đợi một khoảng thời gian thì nó sẽ mất. Nhưng con này vừa mới triệu hồi ra thì nó chưa có hiệu ứng đó, nên thành ra mới gây được sát thương cho nó. Chứ không phải con này nó bị lỗi đâu. Con này thì chỉ có đúng một kỹ năng là gầm lên cho cây cỏ xung quanh mọc lên. Và khi đứng trong cái lùm cỏ đó thì sẽ bị dính sát thương đốt thôi. Có điều là cái lùm cỏ nó bị lỗi hình ảnh trông khó chịu ghê. Tưởng nó khỏe chứ thật ra là cũng không khỏe lắm đâu. Được cái là máu nhiều thôi. Sau khi giết con Grina xong, tôi về nhà kiểm tra lại thì không phải là nó cần một, mà nó cần đến 3 cái lận. Tại vì cái rank boss mid này nó có 3 con lận. Tôi sẽ cần phải đánh thêm 2 con Grina nữa. Tôi chế tạo thêm 2 con nữa, sau đó xuống dưới triệu hồi để đánh nốt luôn. Sau khi đánh xong 3 con, bây giờ tôi cũng đã có đủ nguyên liệu để chế tạo 3 con boss rank mid rồi.
Con đầu tiên tôi triệu hồi là con Crystal Titan. Nó là phiên bản nhỏ của con Ice Titan bên map Extension á. Máu thì chỉ có 15 triệu. Sức chống chịu của nó thì hơi yếu. Căn bản là con Duty của tôi nó khỏe quá cơ. Tiếp theo là đến con rồng Crystal. Con này được cái là nhiều kỹ năng hơn. Mà vừa mới triệu hồi nó bị làm sao á. Rõ ràng là tôi đang đứng bên này. Ấy thế mà nó lại khạc lửa về phía bên kia. Chắc lâu ngày không được thả ra nên bị nhầm phương hướng rồi. Con này thì nó trâu hơn con trước một chút. Tiếp theo là đến một chiến binh da đỏ đầu cắt moi. Anh này thì không có chiêu gì ghê gớm cả. Chỉ có cầm vũ khí chặt chém thôi. Không có phép thuật hay là cái gì khác cả. Đánh xong 3 con tôi về nhà lấy mấy cái co và trái tim của mấy con boss bỏ vào trong cái bàn chế tạo và chế tạo ra 3 quả trứng của 3 con boss đó, kèm với một quả trứng của con Rina nữa là 4. Sau khi đã có 4 quả trứng của 4 con boss trong phiên bản thuần hóa, tôi làm thêm 4 kit bồi của rank mid để tí bắn ngất thì còn có cái để cho bọn nó ăn. Sau đó tôi mang bọn chúng xuống dưới bờ biển để bắt. Lúc tôi thả con rồng ra, tôi bơi dưới nước tưởng tầm với của nó không tới. Ấy thế mà nó vẫn vả cho tôi được một phát. Hên là không có chết đấy. Không, thực ra là còn có 3 máu thôi à. Sau khi cho nó ăn xong thì tôi có thể cưỡi được luôn. Và bộ chiêu thức của nó thì cũng khá là đa dạng. Có điều con này thì không thể bay được, cũng chỉ là rồng đi bộ thôi. Tôi thấy nó có vài chiêu dậm chân đạp đất, nhưng trong cái bộ chiêu thức của nó thì tôi nghĩ là khạc lửa là sát thương cao nhất rồi, vì nó là sát thương đốt mà. Con này cũng khá ổn đấy. Có thể là tôi sẽ tăng điểm cho nó để thay phiên cho con Duty đánh boss. Tiếp theo là đến con Crystal Titan. Lần này thì không giống con rồng Crystal đâu, nó vả một cái là đi luôn. Tôi quay lại thì nó vẫn đang đứng đó. Bắn thêm vài phát nữa thì nó ngất luôn. Con này cũng có vài kỹ năng thường thôi, nhưng lực vả của nó thì thốn đấy. Nó có chiêu cuộn tròn như bánh xe công lý nữa. Con này để làm tanh thì khá ổn này. Tiếp theo là đến con Rhino. Tôi bắn đúng 3 phát là ngất luôn. Kỹ năng của con này thì cũng giống như lúc đánh nhau với nó thôi. Chỉ đúng một chiêu một là gầm rú và cây cỏ xung quanh sẽ mọc lên. Những sinh vật xung quanh mà đạp vào thì sẽ bị dính sát thương. Con này đối với tôi chắc chỉ để làm kiểng thôi. Thì lỗi hình ảnh nhìn như này không đẹp cho lắm. Và đây cũng là con boss cuối cùng trong rank mid rồi. Đó là chiến binh da đỏ đầu cắt moi. Anh này thì có thể đi trên mặt nước luôn. May là còn bắn ngất kịp chứ không là ăn dao rồi. Ngoại hình thì trông khá là ngầu, tóc vuốt keo đồ luôn mà. Cũng khá ngầu đấy. Ủa sao lại là female nhỉ? Chắc là khẩu vị độc lạ rồi. Đúng như cái tên mà tôi gọi luôn, chiến binh đầu cắt moi. Chỉ có cầm đao và bổ thôi. Ngoài ra là không có chiêu gì khác cả. Vậy là phần của rank mid đã xong rồi đấy. Bây giờ sẽ là đến phần của Originally. Trong danh sách này thì nó có 8 con. Nguyên liệu chế tạo con nào nó cũng yêu cầu có Kalin token. Và để có được cái Kalin token, trong 8 con boss nó có con này, tôi sẽ phải giết nó thì mới có được cái Kalin token. Nguyên liệu triệu hồi con này thì không có. Ra vào thì hiện tại thì tôi có vừa đủ một con luôn. Không biết là nó mạnh yếu như thế nào. Tôi cho con rồng Crystal nó cắn cái XP trước đã. Cứ cho con này nó mắc cấp để cho nó hỗ trợ con Duty là hợp lý luôn. Tôi ngó qua cái kit bổ của Originally. Nguyên liệu của nó thì nó yêu cầu rau củ quả. Và những món kit bổ về sau nó cũng yêu cầu có rau củ quả. Vậy chắc là sẽ phải trồng rau củ quả rồi. Tôi đi tìm một con Phiomia trước. Sau đó về nhà đặt một cái sàn nhỏ ở phía sau. Trong mod Abyss nó có một cái chậu trồng cây này. Trông nó giống đồ của Tech đấy. Nếu tôi đặt nó trực tiếp xuống dưới đất thì nó có thể tự động hút nước được luôn. Do tôi muốn nó gọn gàng nên mới đặt lên trên sàn như này. Đặt lên trên sàn như này thì phải múc nước cho nó. Nhưng mà nước không cần đổ nhiều cho nó đâu. Chỉ cần nửa hoặc là đến 1 lọ là đủ rồi. Và cái sản lượng nó cho thì khỏi phải nói luôn. 5 phút thôi là đã có 1000 quả rồi. Xong việc ở nhà tôi xuống góc quen thuộc, thả con rồng Crystal ra và thả con Duty đi kèm nữa. Sau đó là triệu hồi con Kalin ra để đánh. Con này hình dáng của nó thì giống con Odorex, nhưng mà khác cái ngoại hình là gai gốc hơn thôi. Chiêu thức của nó thì cũng khá là ghê. Nó cắn cũng khá thốn nha. Tôi soi con Duty thì có vẻ như là không ổn cho lắm. Nó target toàn bộ vào con Duty. Turbo của con Duty đang tăng kìa. Thấy không ổn tôi lấy súng tu thú ra để cất con Duty trước. Vừa đúng lúc nó ngất thì tôi cũng kịp thu nó lại. Tôi cưỡi con rồng này thì dễ kiểm soát hơn. Chỉ cần bơm máu đều là sẽ có thể ăn được thôi. Sau khi giết được nó thì tôi nhận được khá là nhiều da và thịt của Originally. Chỉ cần giết một con này thôi là sẽ có thể triệu hồi được nhiều con khác. Trong lúc đó tôi cứ nghe tiếng gì đó cứ keng keng ở ngoài kia. Tôi chạy ra nhìn thì hóa ra là quái vật 3 đầu. Nó là rank mid anh em ạ. Trong người tôi thì đang có kit bồ của rank mid luôn. Tôi sẽ bắn ngủ nó và bắt luôn. Ui ôi, cái quả mũi tên nó gặm oái âm thế nhở. Gặm ngay cái đầu thứ 3 luôn. Lần đầu tiên trong ARK tôi thấy có sinh vật 3 đầu như này luôn đấy. Con này thì nó có chiêu thả cầu đẩy lùi và một chiêu nữa là triệu hồi ánh sáng diện rộng. Chiêu thức thì cũng bình thường thôi. Con này hợp lý nhất là đóng khung trưng bày ở nhà là đẹp luôn này. Hiện tại tôi đang có một cái kit bồ Originally. Tôi nghĩ một cái kit bồ này
Tôi sẽ dành cho một con nào đó trong 8 con boss này. Chỉ cần bắt một con trong số này thôi là có thể xử đẹp được mấy con khác luôn. Giống như con Kalin hồi nãy, nó là thú triệu hồi chứ chưa phải là thú của tôi, nên điểm của nó thì chỉ có là cơ bản thôi. Còn khi vào tay của tôi thì sẽ được nhiều điểm hơn, sát thương và máu cũng sẽ được nhiều hơn. Sau khi đắn đo vắt chân lên trán để lựa chọn thì tôi quyết định là chọn con này, vì tôi thấy hình dáng của nó trông giống một vị thần, nhìn thấy đẹp là thấy ghê rồi. Tôi xuống dưới nhà gọi thêm con Juti ra để hỗ trợ. Sát thương con này nó gây ra khá là to đấy, gần 200.000 luôn chứ đâu ít đâu. Nó có chiêu bắn ra cái tia ánh sáng cực kỳ gắt, cũng may là chỉ vài chục nghìn sát thương thôi, chứ đấy mà 200.000 sát thương thì chắc là đi luôn đấy. Cũng hơi vất vả một chút nhưng mà cũng hạ gục được nó rồi. Sau khi giết nó xong, tôi chế tạo phiên bản thuần hóa rồi mang nó xuống dưới biển để thuần hóa. Rõ ràng là tôi bơi ra xa như thế rồi, nhưng con này nó có thể đi được trên mặt nước, như thế thì chịu rồi. Lúc sau tôi quay lại cho nó ăn Kibble, và khi nó tỉnh nó yêu cầu có yên cưỡi thì mới có thể cưỡi được. Tôi quay về nhà tháo cái yên cưỡi của con Juti ra và đeo cho con Emily. Sau đó tôi chế một cái XP tối đa cấp độ rồi tăng hết điểm cho nó. Nhân tiện đang có tài nguyên, tôi nâng cấp luôn cái yên lên cái rank mid để cho nó trâu bò hơn một chút. Chuẩn bị xong tôi mang xuống dưới để test. Một nhát chém thường của nó là hơn 700.000 sát thương. Ngoài cầm kiếm để chém ra thì nó còn một cái chiêu thức tạo ra một cái khu vực giống như cái tơ nhện nữa. Những con sinh vật trong phạm vi đều bị dính sát thương hết. Sát thương cũng hơn 100.000 chứ ít đâu. Và đây là chiêu trưởng ánh sáng của nó. Tôi trưởng thì không thấy tốn gì cả, và nó thì có thể trưởng được liên tục luôn. Lúc ở nhà thì tôi có chế thêm 6 con Kalin rồi. Hiện đây vừa mới bắt xong con Originally với sát thương siêu khủng. Tôi sẽ triệu hồi con Kalin ra để đánh luôn. 50 triệu máu thì chỉ cần 2 trưởng là đã hẹo rồi. Ghê quá ghê luôn đấy. Đây là con thứ hai rồi. Đánh từng con thì lại thấy không đã cho lắm, nên tôi thả một lúc 2 con ra luôn. 2 con đứng chung một chỗ thì cũng chỉ cần trưởng 2 cái là đi cả đôi rồi. Sau khi đánh xong 6 con Kalin, tôi về nhà gom nguyên liệu để chế tạo 6 con boss còn lại với 6 hình dạng khác nhau trong rank Originally. Tôi xuống dưới để thả từng con ra. Đầu tiên là một con Endo. Con này trông như con Bigfoot vậy. Máu của nó thì 80 triệu. Con này chỉ có một vài chiêu thức thôi, như là đấm ra địa chấn và một vài chiêu cào cấu, nhưng cũng chỉ 3 phát trưởng là chết rồi. Tiếp theo là một con kiếm sĩ vừa mới được triệu hồi ra. Nó thả luôn một cái mưa thiên thạch. Chiêu này thì sẽ đốt người chơi trên lưng thú. Cũng may là tôi có chuẩn bị bình hồi máu rồi. Mấy con này thì cũng chỉ có 3 trưởng thôi, mà cái mưa thiên thạch của nó nguy hiểm ghê, không để ý là chết như chơi á. Tiếp theo là một con nữ quỷ. Không biết chiêu thức của nó là gì, nhưng mà con này có độc nha. Chiêu thức của nó là cắn tăng turbo nha. Nhưng được cái là cái bình hồi máu của FMK, khi sử dụng thì có thể giải được độc luôn. Tiếp theo là một con quái vật đuôi dài. Cái đuôi này giống của con Basilisk nhỉ. Con này nó khá là trâu bò, và con này thì nó là hệ lửa. Từ đuôi của nó quang ra một cái quả cầu lửa. Khi chạm vật thể nó nổ ra một cái khu vực dung nham. Thứ 5 là con người bò đầu cây anh đào. Con này nó khá là trâu, chắc là do đánh vào đầu của nó nên nó mới trâu đấy. Ui, nhìn cái góc trưởng này ngầu thế nhở. Mấy con này đánh dễ quá trời. Và đây là con cuối cùng trong danh sách boss Originally rồi. Con này nó có cái bộ neo khá là đẹp, mà chiêu thức của nó có vẻ khá là ghê nha. Để tí nữa thuần hóa thì mới xem rõ được cái chiêu thức của nó như thế nào. Và đó cũng là con cuối cùng rồi. Tôi về nhà chế 7 quả trứng. Đúng ra là 8, nhưng mà đã thuần hóa trước đó một con rồi. Kèm với đó là 7 cái Kibble Original để cho chúng nó ăn. Con đầu tiên là con nữ chúa quỷ. Con này có vài chiêu thức tấn công bằng con thú bên dưới, và chiêu mạnh nhất là tạo ra quả cầu thối rữa và khạc đờm thối rữa. Đó là lý do tại sao nó có độc đấy. Nhưng được cái là thân hình đẹp nha. Không biết thằng nào tạo ra mấy cái nhân vật này, toàn là quái vật 3 đầu không à. Tiếp theo là con người bò đầu cây anh đào. Cái tầm tấn công của con này nó khá là xa, nên thành ra là tôi không tránh được. Sau khi bắt nó xong, cái bộ chiêu thức của con này thì toàn bộ là từ cây anh đào trên đầu nó thôi, chứ nó không có gì khác cả. Tiếp theo là đến con này.
Trông mặt của nó như quỷ dạ xoa vậy, người thì như con Bigfoot ạ. Con này thì nó yêu cầu phải có yên cưỡi, và chiêu thức của nó thì nó khạc ra lửa, kèm với đó là tạo ra một cái địa chấn. Con này cũng khá ghê nha. Đến con có đuôi giống con Basilisk, nó có chiêu khạc tia laser từ miệng của nó, nhưng mà toàn chĩa xuống dưới đất không à, trông hơi lỏ nha. Và có chiêu khác là bắn quả cầu lửa từ đuôi của nó, khi chạm vật thể thì nó tạo ra một cái vùng dung nham. Tiếp theo là đến chiến binh áo choàng đỏ. Con này nó dùng kiếm để tạo ra một cái vùng dung nham. Cái này khả năng là sát thương đốt này. Và một chiêu khác là gọi thiên thạch. Chiêu này tôi sợ nó bóp người chơi luôn đấy chứ. Tiếp theo là nữ chúa Red, nửa người nửa Red, cũng là quái vật 3 đầu luôn. Con này thì có vẻ như là đẹp hơn mấy con kia đấy, nhìn nó sáng sủa trắng trẻo hơn nhiều. Bộ chiêu thức của con này là từ móng của nó tạo ra một cái luồng chém khí, cũng khá là mạnh nha. Và nó cũng khá là nhanh, bắn ra liên tục luôn. Con này cũng có vẻ tiềm năng đấy. Và cuối cùng là con Kalin, trong hình dáng của con Dodorex nhưng phiên bản gai gốc hơn. Nó khạc ra lửa địa ngục và lửa thường. Và có một chiêu là tạo ra một cái vùng hoa đỏ. Trên mấy cái vùng hoa đỏ này nó tạo ra một cái luồng khí đỏ, nó gây sát thương cho sinh vật xung quanh. Còn một chiêu nữa là gọi xét. Chiêu này thì có thể dùng được liên tục. Con này có vẻ cũng khá ok nha. Và đây là toàn bộ boss trong rank Originally. Yếu cũng có mà mạnh cũng có. Tiếp theo là đến rank Âu. Nguyên liệu yêu cầu cần có Plenty Token. Giống như rank trước, cũng sẽ có một con để pha nguyên liệu đó. Cũng may là tôi vừa đủ để chế tạo một con luôn. Và tôi sẽ lựa một con trong số những con rank Originally mà tôi vừa mới thuần hóa xong. Tôi thấy con người Red này có vẻ ổn này, tốc độ ra đòn nhanh và sát thương cũng khá là cao. Tôi cho nó cắn một miếng XP và tăng tối đa điểm cho nó. Nhân tiện thì chế thêm một cái yên cưỡi nữa, nâng cấp nó lên rank Originally luôn. Trong cái đống công thức này thì tôi có thấy một cái vũ khí gì đó trông khá giống móng vuốt của Tech. Cái này thì tôi chưa dùng bao giờ cả. Nó yêu cầu có Kalin Token. Tôi chế thêm 2 con Kalin nữa rồi mang xuống dưới để test con người Red luôn. Sát thương sau khi tăng điểm cho con này thì nó cũng khá là ngon. Tôi cảm giác nó dứt điểm con Kalin còn nhanh hơn con trước đó tôi dùng nữa cơ. Giết xong 2 con Kalin, tôi về chế cái móng vuốt đó để dùng thử. Khi cầm nó lên thì 2 cái móng vuốt nó mọc từ tay của tôi ra và có thể vả bằng chuột trái và đỡ bằng chuột phải. Mấy phát vả đầu nó chỉ có 900 sát thương thôi, nhưng từ phát thứ 2 trở đi, sát thương nó sẽ cao hơn rất nhiều. Và hình như cào càng lâu thì tốc độ nó càng nhanh hơn thì phải. Nhưng mà cầm cái này vào đánh solo với boss thì chắc là chưa kịp cào cái nào đã xanh cỏ rồi. Sau đó tôi triệu hồi con boss Valenti ra để đánh lấy token. Tính ra con người Red này nó đánh khá là ổn nha. Có điều con này nó nhiều máu hơn con Kali một chút, nên thành ra đánh lâu hơn một chút thôi. Sau khi giết một con Valenti đó xong, tôi có được một cái token. Tôi sẽ lựa một con nào đó trong số mấy con boss này để đánh và thuần hóa một con. Chỉ cần bắt được một con trong số bọn chúng thôi là những con sau nó sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Tôi mang nó xuống dưới rồi thả nó ra đánh luôn. Nó là một con rồng với 800 triệu máu. Con này có chiêu khạc lửa khá là thốn nha, nên là mặc giáp to nên thành ra sát thương nhận phải không quá đau thôi. Con này nó còn có chiêu địa chấn nữa, tạo ra một vụ nổ sét khá lớn. Nhưng được cái là con người Red của tôi nó có khả năng làm suy yếu, không cho đối phương có khả năng hồi phục thể lực. Thành ra là nó không xài được chiêu nữa, chỉ có thể là đứng nhìn thôi. Nhờ thế mà tôi lại có thể giết được nó một cách dễ dàng. Sau khi đánh xong con boss đó, nó cho tôi một con mắt của nó. Tôi bỏ nó vào trong cái bàn chế tạo boss, và từ con mắt đó tôi có thể chế tạo được một quả trứng của con rồng đó. Và Kibble nó ăn là rank Âu. Kibble rank Âu nó yêu cầu phải có ngọc trai trắng, thứ mà nhà tôi đang có rất ít. Tôi chế lấy 2 món lặn rồi phi xuống dưới biển để đi tìm. Mà lạ một cái là trong cái map này nó không có ngọc trai nằm rải rác dưới biển giống như mấy cái map thông thường. Tôi bơi từ đầu bờ bên kia xuống dưới cuối bờ bên này mà không nhặt được một cái miếng ngọc trai nào. Không có cách nào khác là tôi phải gọi con người Red ra để giết có mấy con ngọc trai trong người, như là mấy con sam, mấy con ốc phun mực và cả mấy con tu sô mực ống nữa. Tôi dành ra đâu đó 2 đến 3 tiếng lượn lờ dưới biển để farm. Ngọc trai trắng thì được cũng khá là nhiều, nhưng ngọc trai đen thì không có bao nhiêu cả. Tôi dùng cái bàn của mob FMK để chuyển đổi ngọc trai trắng thành ngọc trai đen và trực tiếp chế tạo một cái bàn tech này. Các bạn biết tôi muốn làm gì rồi đó. Element thì tôi có rất nhiều. Tôi muốn làm một cái bộ đồ tech để có thể di chuyển nhanh hơn và còn có thể bay được nữa. Và thật tuyệt vời là sau khi tôi chế xong cái bộ giáp, tôi nạp năng lượng cho nó xong tất cả rồi thì nó cũng không bay được, cũng không sử dụng được bất kỳ chức năng nào của cái bộ giáp luôn. Map này nó vừa cầm thú bay mà nó vừa cấm luôn cả đồ tech cơ. Thôi thì số phận cũng đã thế rồi, thì biết làm sao được bây giờ. Mặc lại cái bộ đồ của mob vậy. Tôi chế món Kibble của rank O rồi xuống dưới biển để thuần hóa con rồng vừa mới chế tạo được. Khi thuần hóa nó xong thì tôi có thể cưỡi được luôn, và con này cũng có thể bay được luôn. Ở đây là cảm giác được bay sao? Tôi bay về nhà cho nó cắn cái miếng XP để tăng tối đa điểm cho nó, rồi xuống dưới để test. Con này thật sự là nó khá là yếu, xem chừng là thua cả con người Red luôn đấy. Gặp con rồng đầu sừng không sốc sát thương được nó, còn bị nó thả mưa tiên thạch chết luôn cơ.
Không, thực ra là tôi chết chứ không phải là con rồng nó chết. Tôi phải mang con người rết xuống để giải cứu, chứ con rồng đó của tôi thì cũng đã ngất rồi. Tôi chỉnh đốn lại một chút rồi cho con rồng đánh với nhau với cả con Plenty. Sát thương đốt của nó cũng trên 1 triệu, cũng ổn đấy chứ. Và tôi sẽ cần phải đánh 7 con này để lấy 7 cái token cho 7 con boss còn lại. Sau khi đánh xong 7 con đó, tôi về nhà bắt đầu chế tạo mấy con boss. Trong lúc chế tạo thì tôi lại thiếu metal. Không phải là thiếu, mà là do nó nung không kịp. Tôi thấy cái lò nung linh hồn, tốc độ nung của nó khá là nhanh, không biết là có thể nung được metal hay không. Tôi bỏ metal vào bên trong cái lò và bật cái lò lên mà không cần chất đốt. Tốc độ nung của nó thì khỏi phải bàn luôn. Nhưng mà tại sao bây giờ tôi mới phát hiện ra nhỉ? Tôi đặt thêm mấy cái lò nung linh hồn nữa, rồi dùng cái mod SS để chuyển metal vào bên trong mấy cái lò nung đó. Từ bây giờ trở đi là sẽ không thiếu metal nữa rồi. Metal đã có, tôi bắt đầu chế thêm mấy con boss còn lại. Và con đầu tiên tôi triệu hồi là một con rồng vàng. Cái chiêu khạc lửa của nó khá giống với cái đồ khó gát. Và tôi thấy nó có một cái chiêu khác là gồng ánh sáng, nhưng mà nó gồng lâu quá trời. Lúc chết rồi mà vẫn gồng chưa xong luôn mà. Lỏ thật sự. Tiếp theo là đến con này, có ngoại hình giống với con tôm càng xanh. Nó gọi ra những cái tia ánh sáng xung quanh. Vì phạm vi nó rộng quá nên thành ra tôi không bị dính sát thương. Có cái chiêu trưởng từ ngực của nó thì lại dính. Và nó dùng 2 cái càng của nó để tạo ra chém khí khá là ghê. Lúc này thì tôi đang còn chờ để cho nó xài hết kỹ năng thì mới bắt đầu giết nó. Và đó cũng là một sai lầm của tôi anh em ạ. Nó gọi ra một cái tia ánh sáng chiếu thẳng vào vị trí của tôi đang đứng. Tôi không biết nó là cái gì. Tôi chỉ kịp nhìn thấy một cái cục thiên thạch rơi từ trên trời rơi xuống một cái đùng. Chiêu đó nó one hit con rồng của tôi luôn mà. Máu con rồng tôi đang cưỡi nó cũng 200-300 triệu máu chứ ít đâu. Thế mà nó one hit được luôn á. Tôi khá bất ngờ với chiêu thức của nó. Tôi quay về lấy con người rết xuống định kết liễu nó, vì lúc đó nó chỉ còn một chút máu thôi mà. Nhưng bây giờ thì nó đã hồi lại đầy máu rồi. Cảm thấy không ổn nên là tôi quay đầu bỏ chạy về nhà luôn. Vì sát thương của con người rết nó bị yếu hơn so với rank Âu. Hồi nãy thì tôi cũng đã giết được một con và có được một con mắt của nó. Bây giờ tôi sẽ chế tạo trứng của nó rồi thuần hóa nó luôn. Nó là con rồng vàng hồi nãy mà tôi mới giết xong đấy. Khi nó tỉnh may là tôi vẫn có thể cưỡi được nó luôn. Tôi đeo cho nó một cái yên xịn và tăng tối đa điểm cho nó. Sau đó là đi test kỹ năng của nó trước. Chiêu thức của con này nó lạ lắm anh em ạ. Đánh hoài mà không tới, phải đến thật gần thì đánh mới tới ạ. Tôi mang nó lên đánh nhau với con kia. Thật sự thì con này nó khá là phế. Đánh có một phát mà phải bơm máu đến mấy phát lận. Xong rồi còn bị làm chậm không chạy nổi nữa cơ. Rõ ràng là thấy nó xài cái chiêu thả thiên thạch rồi. Cố gắng chạy ra khỏi đó nhưng mà chạy không nổi. Thế là lại bị one hit nữa. Ấy thế nhỉ. Còn vài con boss nữa mà tôi vẫn chưa kịp đánh. Chắc có lẽ tôi sẽ đánh trước vài con còn lại, rồi lựa ra một con có kỹ năng ổn nhất với sát thương cao nhất, rồi sẽ quay lại giết con tôm càng xanh kia sau. Tôi xuống dưới thả một con đầu tiên trong cái số đó. Nó là một con rồng. Tôi gọi cả con Emily có chiêu trưởng ra để hỗ trợ nữa. Nó là một con rồng băng. Cũng may là con này nó không có chiêu nào one hit cả, nên thành ra đánh cũng khá là dễ. Nhưng mà chiêu thức của nó cũng có thể bị đóng băng nha. Con tiếp theo cũng là một con rồng, nhưng nó là một con rồng lửa. Con rồng này nó khá là trâu, và lửa của nó đốt còn thốn hơn con rồng băng nữa cơ. Tôi thấy có vẻ như là không ổn cho lắm. Tôi sẽ thu lại một con trước, và tôi thì cưỡi con Emily để trưởng. Mà con rồng này nó có chiêu búp khá là khó chịu. Đánh được nó nửa cây thì nó dùng búp để hồi lại đầy máu. Trời, thế thì chịu rồi. Tôi thấy tình hình không ổn cho lắm. Tôi dùng cái remote để dịch chuyển về nhà trước. Tôi bỏ cái món đồ của con rồng băng hồi nãy vào để chế tạo quả trứng của nó. Sau đó là phóng xuống dưới biển để thuần hóa nó luôn. Con rồng này nó có chiêu tạo ra một cái vùng sương mù dày và thạch nhũ từ trên cao phóng xuống. Một chiêu khác là bay lên và khạc băng. Chiêu khạc băng này tôi thấy có vẻ ok này. Tôi về nhà tăng điểm và gắn yên cưỡi cho nó, rồi xuống dưới để khử con rồng lửa. Mà con rồng băng này nó cứ làm sao ấy, khạc băng gần như thế mà không trúng. Còn cái animation của nó thì cứ rườm rà kiểu gì á. Bị con rồng lửa nó khạc cho to đầu thì mới hết cái animation của nó. Và rõ là ngay sát gần như thế mà khạc vẫn hụt được ạ. Rồng lộn mẹ nó rồi. Ê, nhưng mà sát thương khi khạc trúng nó cao nha. Nó nổ một đống mấy chục triệu sát thương luôn cơ mà. Đang được đà khỏe. Tôi triệu hồi con tiếp theo ra để đánh luôn. Lúc này thì nó vừa mới bay lên để khạc thì không hiểu sao tôi ngồi trên yên lại chết luôn. Nhiều khi chết mà không hiểu lý do gì luôn á. Lúc quay xuống lại thì con kia nó đã chết rồi. Không biết nó là con gì luôn. Con tiếp theo tôi sợ chết trên yên nên là chạy xuống dưới để đứng nhìn. Nhưng nhờ như thế là bị dính kỹ năng diện rộng ạ. Cái này gọi là chạy đâu cho khỏi nắng này. Lúc tôi quay xuống thì con rồng băng đã sắp chết đến nơi rồi. Khạc băng khỏe lắm cơ mà, gì mà đã gần chết rồi. Cái con rồng lộn này nó khó hiểu thật sự luôn đấy. Tôi phải liều mạng thì mới có thể cứu được nó đấy. Có vẻ như là khi tôi cưỡi thì mới có thể giết được con kia. Có thế thôi mà chật vật mãi. Con tiếp theo nữa thì vẫn là một con rồng lửa. Lần này thì biết cách rồi nên là dứt điểm nó nhanh hơn. Cứ khạc trúng mục tiêu là xong luôn mà. Bây giờ chỉ còn con cuối cùng là con tôm càng xanh thôi. Tôi chạy ngay đến chỗ đó, căn thật chuẩn khạc đúng một phát duy nhất. Đấy, đúng như thế thôi.
Nãy giờ nó hành tôi quá trời mà. Thực ra nếu như có thú bay thì cần đi bắt một con nào đó có thể xả được kỹ năng từ trên cao xuống là xong thôi. Nhưng như thế thì lại dễ quá rồi. Đúng là cấm thú bay trong mấy cái mod như thế này nó cũng gọi là khó đấy chứ. Sau khi đánh xong mấy con boss đó, tôi thả thêm vài con Valenti ra để giết để lấy thêm token. Mục đích là để triệu hồi lại mấy con đã chết trước đó đấy. Đầu tiên là một con rồng vàng. Thứ hai là con rồng lửa. Cái con rồng lửa hồi nãy tôi giết xong thì nó lại không rớt ra cái túi đồ. Và lần này cũng thế, nó không rớt ra mấy cái đồ để chế tạo trứng. Chắc là do lỗi của mob rồi. Và con thứ ba là con rồng điện, con mà tôi đã bắt đầu tiên luôn đấy. Sau khi đã đủ số lượng, tôi về nhà chế tạo mấy quả trứng. Trong lúc chuẩn bị chế tạo kit bổ, tôi có tìm ra một cái bàn này. Bên trên cái bàn thì nó có mấy cái mô hình của mấy con boss. Và bên trong cái bàn đó nó vẫn còn thêm một đống boss nữa. Nhưng chắc là tôi sẽ đánh hết trong cái bàn kia trước đã. Sau đó thì mới đến cái bàn này. Tầm này đánh boss trong cái bàn này thì cũng chỉ để trải nghiệm xem mặt mũi bọn nó như thế nào thôi. Quay lại mục tiêu chính, tôi chế kit bổ Âu. Nó cần có 7 cái lận. Chế tạo xong thì xuống dưới biển chỗ vị trí quen thuộc. Đầu tiên là con rồng vàng. Con này thì biết kỹ năng của nó rồi, nó phế cực kỳ luôn. Tiếp theo là con Spino. Chiêu thức của con này thì toàn là hơi nước và mấy quả cầu nước thôi, vì căn bản nó cũng là hệ nước mà. Tiếp theo là một con rồng lửa. Ngoại hình của con này khá giống trên cái bàn chế tạo. Con này thì có thể bay được, và tính ra con này làm phương tiện di chuyển cũng khá là hợp lý đấy chứ. Tiếp theo nữa là một chiến binh cầm giáo. Lúc nãy nó giết tôi trên yên nên chưa kịp nhìn mặt mũi của nó. Chiêu thức đầu tiên của nó là xoay giáo trên đầu và tạo ra mưa kiếm. Chắc đây là chiêu mà nó giết người chơi trên yên đây. Chiêu thứ hai là triệu hồi quả cầu ánh sáng. Tôi thấy chiêu thức của con này nó cũng khá là đơn giản. Tiếp theo là một con rồng đi bộ hệ điện. Chiêu thức đầu tiên là dùng đuôi để đập, và chiêu thứ hai là khạc ra điện. Nó giống với hơi thở nguyên tử, mà con này mỗi lần nó xài chiêu thì nó lại hơi tốn stamina đấy. Đến con tôm càng xanh, con này lúc đánh nhau với nó thì cũng biết hết chiêu thức của nó rồi. Và đây là cái chiêu gọi thiên thạch của nó đây. Nó đánh dấu một cái vị trí rồi gọi thiên thạch từ trên cao rơi xuống. Chiêu này có vẻ như là khó trúng mấy con nhỏ xíu, mà khi thả trúng thì sát thương của nó không cao cho lắm. Ấy thế mà lúc nãy nó thả một phát vào đầu tôi mà đi luôn cơ mà. Tính ra là xui lắm thì mới được như thế đấy. Và đây là dàn boss của rank Âu đây. Vất vả lắm thì tôi mới có thể thuần hóa được tất cả bọn chúng đấy. Tiếp theo là đến rank Tabu. Trong danh sách thì nó có 6 con, trong đó thì có một con để farm token. Nhìn cái hình của con này có vẻ như nó là một con Titano rồi, nhưng hiện tại thì tôi đang thiếu một ít da và ít thịt của rank Tabu. Tôi tăng điểm cho con rồng lửa này để nó có thể chở tôi đi farm vài miếng. Chỉ cần farm vừa đủ thôi, vì sau khi giết một con boss tôi có thể nhận được thịt và da, mỗi thứ nó cho tôi vài trăm miếng lận, nên là cũng không cần phải đi farm nhiều đâu. Sau khi dùng cái thiết bị tìm thú thì tôi cũng đã săn đủ được thêm vài miếng nữa rồi, đủ số lượng để chế tạo một con Erota này. Nó mang hình dáng của một con Titanosaurus, và con thú sẽ giúp tôi đánh vẫn là con rồng băng này thôi. Tuy là nó hơi tưng tửng một chút nhưng được cái sát thương của nó cao. Tôi xuống phía dưới nhà để triệu hồi nó ra, và đúng thật nó là một con Titanosaurus, nhưng hình dáng của con này nó đẹp hơn của Vaila, và hình như là nó còn to hơn thì phải. Con Titano này mấy đòn tấn công của nó thì không thốn, nhưng được cái nó rút stamina của con rồng băng khá là nhiều, lại còn tăng turbo nữa cơ, cũng khá là khó chịu đấy. Sau khi đánh xong một con thì cũng đã đủ nguyên liệu rồi. Tôi chế tạo thêm 5 con nữa để cho đủ số lượng token cho 5 con boss còn lại. Và lần này tôi sử dụng con tôm càng xanh để thả thiên thạch xem như thế nào. Không những là nó không one hit được con Titano, mà nó còn gãy ngừa cho con Titano thì đúng hơn á. Hồi lúc nó đánh nhau với tôi nó ghê lắm cơ mà. Nó thả viên nào là chết viên đó, mà giờ thả con Titano này như gãy ngừa. Đúng là chỉ có con rồng lộn này là ổn nhất thôi. Tôi chỉ có không thích một điều ở con rồng này là mỗi lần khạc là nó phải múa máy đủ điều. Và nhân tiện đang có ít da của Apis, nói chung là vừa đủ luôn. Tôi dùng số lượng đó để nâng cấp cây nỏ lên bắn cho nó phê. Sau đó là tiếp tục với mấy con boss rank Tabu. Tôi xuống phía dưới thả một con đầu tiên ra, nó là một con rồng máu. Con này nó triệu ra sấm sét đỏ và mây mù bao kín khu vực này. Máu của nó là 3 tỷ. Tôi thấy nó khạc ra một cái chiêu màu đỏ. Chiêu thức của nó có khả năng tăng turbo thì phải. Và con này đánh đấm khá là khó chịu. Nó cứ đánh được một cái là bắt đầu nó nhảy né, xong lại gặp ngay con rồng băng nó lù đù nữa. Thấy có đúng chiêu khạc băng của nó là mạnh nhất rồi, mà cái chiêu đó thì lại màu mèo vãi chưởng ra. Nó phải bay lên sau đó nó mới khạc, nhưng trong lúc bay lên thì con rồng máu kia nó đã nhảy ra chỗ khác rồi. Khó chịu vô cùng luôn đấy. Đánh đâu đó cũng phải nửa tiếng đồng hồ, giằng co mãi thì lại chui vào trong cái rừng đỏ gần đó. May mắn sau con rồng máu nó lại bị kẹt giữa mấy cái cây. Nhờ như thế mà con rồng băng của tôi lại thoải mái khạc băng vào mồm nó. Máu của con kia thì đến 3 tỷ. Sát thương con này gây ra thì được có 6 triệu thôi, nên thành ra đánh nó lâu vãi chưởng. Mà con kia nó còn có khả năng hồi máu nữa chứ. Thật sự thì như thế này thì không ổn cho lắm.
Sau khi đánh xong được nó, tôi về nhà chế tạo cái quả trứng của con rồng máu. Nhưng món kibble của rank tabu yêu cầu cần có mật ong. Mật ong thì đơn giản. Trong cái bàn chế tạo của mob FMK, nó có thể chế tạo được mật ong bên trong này luôn. 10 metal là có một hũ. Metal thì nhà tôi không thiếu, có mật ong rồi. Tôi làm luôn 5 kibble của rank tabu để dành cho những con sau luôn. Nhưng chắc là tôi sẽ thuần hóa con rồng máu trước. Con rồng máu này thì có thể bay được, nhưng sát thương của nó gây ra thì hơi yếu nha. Nó khạc ra một cái tia đỏ và tạo ra mấy cái vùng máu xoáy xung quanh, chắc là gây sát thương đốt à. Đây là chưa tăng điểm, còn đây là sau khi tăng điểm xong. Sát thương cao nhất của nó thì cũng chỉ vài trăm nghìn thôi, được cái to xác thôi chứ yếu quá trời yếu. Trong rank sách boss của rank tabu nó có 2 con rồng giống nhau. Lúc tôi thả ra thì mới biết đấy, trong bàn chế tạo thì nó để 2 công thức riêng biệt, lúc triệu hồi ra thì y chang nhau, thành ra là phải đánh lại thêm một lần nữa. Và 2 con rồng này đánh nhau thì thôi, thật sự là rất yếu luôn đấy, mang tiếng là rank tabu mà còn yếu hơn cả rank Âu nữa cơ. Đánh một hồi thì kéo nhau xuống dưới biển. Tôi phải gọi thêm một con nữa ra để hỗ trợ giữ chân nó. Lúc này thì nó đang kẹt dưới biển rồi. Nhờ như thế mà tôi có thể gây được sát thương cho nó. Và tôi cũng phải đổi sang con rồng băng luôn thì mới có thể kết liễu được nó đấy. Các bạn còn nhớ mấy cái thằng cầm cung cầm kiếm không? Và ngay bên dưới nhà tôi thì có một thằng cầm giáo. Cấp của nó cũng khá là cao, và rank của nó cũng là rank tabu luôn. Tôi sẽ thuần hóa để xem kỹ năng của nó mạnh cỡ nào. Và sau khi thuần hóa được nó thì tôi có thể cưỡi được luôn. Một phát đâm của nó là 500.000 sát thương. Đây là chưa tăng điểm mà đã ghê như thế rồi. Trong lúc tôi đang đâm trọt ngon lành thì lại chọc nhầm một con Abyss. Lúc nhận ra thì đã quá muộn rồi. Cái này là đi chọc chó vào cái kết này. Bây giờ tôi sẽ lên đường đi bắt mấy con đó. Và tôi cũng đã bắt được 2 con cầm kiếm và một con cầm cung. Không tìm được một con nào cầm giáo cả. Cũng muốn dùng máy tìm thú lắm đấy, nhưng mà tên của bọn nó là tiếng Trung, còn bị lỗi phông chữ nữa, nên thành ra không có dùng được cái mod tìm thú, chỉ có thể tìm bằng mắt thôi. Cũng mất cả tiếng đồng hồ thì mới tìm được mấy thằng này đấy. Tôi đeo cho mỗi thằng một cái yên cưỡi và tăng điểm tối đa cho mỗi thằng. Sau khi tăng tối đa điểm cho mỗi thằng, một nhát chém của nó là 14 triệu máu, cũng khá kinh đấy chứ. Và mấy thằng cầm kiếm nó còn cái hiệu ứng bầy đàn nữa cơ. Đó là test với mấy con yếu đuối thôi. Còn đây là vào thực chiến này, mỗi phát chém có được 21 triệu máu đấy, mà sát thương nhận phải cũng khá là thốn. Tại vì con boss nó đến 3 tỷ máu cơ mà. Bọn này mỗi thằng cũng 1 tỷ 6 máu chứ có ít đâu. Thực ra là bọn này nó chém chậm quá, nó chém được một phát thì bị con boss nó đấm cho 3 phát rồi. Trông cũng hơi thiệt thật. Tôi chắc là đổi chiến thuật cũ, vẫn dùng con rồng băng thôi, nó cũng đỡ hơn nhiều và nhanh hơn nhiều đấy. Khi vừa mới hạ xong con đó thì ngay phía sau tôi là một con rank tabu. Tôi bắn ngủ để thuần hóa nó luôn. Và nó là một con người cây. Chiêu thức của con này thì khá là đơn giản, không có gì là ghê cả. Tôi tưởng mấy con sinh vật trong rank tabu nó phải là thứ dữ lắm cơ, nhưng mà thấy có nhiều con nó cứ thế nào ấy, không còn cách nào khác. Tôi về nhà chế tạo quả trứng của con boss mà tôi vừa mới đánh xong, rồi mang nó xuống dưới biển để thuần hóa nó. Thuần hóa xong thì tôi mang về nhà trước, vì bên dưới này nó cũng đang có một con boss. Chiêu thức của con này nó bắn ra một cái gai màu đỏ, không biết là sát thương như thế nào, nhưng có vẻ như là sẽ khá ổn đấy. Nó có vài chiêu khá giống với con người rết, giống con người rết là có vẻ ổn nha. Tôi tăng điểm cho nó rồi gắn cho nó một cái yên, sau đó là xuống dưới để đánh nhau thử. Sát thương nó gây ra cũng khá là cao, từ 2 đến 30 triệu một phát lận. Tôi triệu hồi con boss tiếp theo ra để đánh luôn. Con boss này nó có ngoại hình khá giống với con Gru trong phim Avenger. Ui, sát thương của con boss này cũng khá là to đấy chứ, 84 triệu sát thương luôn cơ mà. Thấy nó ổn nên tôi thả luôn con boss cuối cùng trong danh sách rank tabu ra để đánh nốt luôn. Con cuối cùng này có ngoại hình khá giống với con King Kaiju, nhưng mà nhìn nó ghê hơn. Chiêu thức nó tạo ra sương mù, mỗi phát đấm của nó đều có suy yếu và giảm stamina của con sinh vật của tôi. Phải bơm máu và cắn thuốc giảm choáng liên tục. Đánh được một lúc tôi thấy nó rút hết stamina, và hiện tại là không thể đánh trả được nó nữa, chỉ có thể là đứng nhìn và bơm máu thôi. Tôi phải dịch chuyển về nhà. Trong cái mob Abyss nó có một cái món này. Món này nó sẽ hồi lại stamina cho sinh vật 100% luôn, và kháng lại mọi hiệu ứng trong 5 giây. Chi phí chế tạo món thì chỉ cần 10 quả vàng thôi. Có được cái món hồi phục stamina rồi, tôi quay xuống để đánh tiếp. Lần này có hồi stamina nên đánh đấm nó cũng dễ dàng hơn nhiều. Sau khi đánh xong tôi về nhà chế tạo mấy quả trứng của nó, sau đó là xuống dưới để thuần hóa bọn nó luôn. Đầu tiên là con người cây. Con này nó có chiêu đấm tay xuống dưới đất và mọc rễ cây lên để gây sát thương. Chiêu thứ hai là dùng 2 tay để đấm xuống dưới đất và liên tục đấm để gây sát thương. Chiêu thức con này khá là chậm nha. Chiêu thức thứ ba, ở trên người nó có 3 cái đầu, nó bắn ra một cái tia ánh sáng từ mấy cái đầu đó. Và chiêu thứ tư là khạc một cái tia màu đen, đó là cái bộ chiêu thức của con này. Tiếp theo là con Titano. Chiêu thức con này thì không khác gì Vayla cả, chỉ có cái là được thêm hiệu ứng xét thôi. Đến con cuối cùng là cái con đấm choáng rút stamina đây. Chiêu thức của con này thì cũng khá là bình thường thôi. Và đây là toàn bộ sinh vật boss trong rank tabu mà tôi đã giết và thuần hóa được đây. Cái đảo bay của tôi là sắp hết chỗ để đứng rồi đấy. Hy vọng là sau khi kết thúc cái series này thì cái đảo này nó có thể chứa được hết. Xong rank tabu thì bây giờ sẽ đến Abyss. Nó yêu cầu cần có Arise token, và để có được cái token đó tôi sẽ cần phải giết con Arise. Nguyên liệu để chế tạo một con, may mắn làm sao tôi vừa đủ nguyên liệu để chế tạo một con luôn mà. Mấy bọn Abyss này kiếm nguyên liệu từ bọn nó thì thật sự là không dễ, vì bọn này nó cực kỳ khỏe.
Chỉ may mắn gặp mấy con cấp thấp thì may ra còn giết được từ ban đầu, chứ không là chắc chắn là không thể nào mà ăn được nó. Nên tôi chỉ vừa đủ để chế tạo một con thôi. Tôi xuống dưới nhà và thả nó ra. Nó là một con Ruti với ngoại hình gai góc và xung quanh nó là bão cát, trông cũng khá là ngầu. Tôi dùng con Tabu trước đó để đánh. Con Ruti này nó có chiêu búp bất tử, cứ mỗi lần nó búp lên là máu của nó được hồi đầy. Thời gian búp bất tử của nó đến 1 phút lận. Nó cứ lên búp là bắt đầu nó chạy. Gặp bão cát nữa nên thành ra là di chuyển nó hơi chậm, áp sát nó cũng khá là khó. Giờ làm sao phải dồn sát thương thật nhanh thì mới có thể ăn được nó. Mà sát thương con Ruti nó gây ra cũng không phải là nhỏ, phải nói là cực kỳ mạnh. Nhưng sau khi đánh một hồi lâu thì tôi cũng đã dồn được sát thương và dứt điểm được nó. Đánh con này vất vả ghê ấy trời. Trong danh sách boss Abyss nó có 12 con. Một con trong số đó là dùng để farm nguyên liệu. Nó là con Ruti vừa rồi đó. Nên giờ tôi chỉ cần chế tạo thêm 11 con Ruti nữa là đủ số lượng token để chế tạo mấy con boss còn lại. Và sau khi có nguyên liệu từ rank Abyss, tôi cứ ngó qua mấy cái món giáp, không biết nó là giáp gì. Nó cần có da của Abyss và frequency của Abyss, và mỗi món đó nó cần có yên của Tabu nữa. Những thứ này hiện tại nhà tôi thì không thiếu. Tôi sẽ đi nông frequency Abyss trước, rồi lần lượt chế 5 cái món giáp đó. Sau khi chế tạo xong tôi mặc lên người thì cơ thể người của tôi nó thành ra như thế này đây. Nó bị lỗi hình ảnh luôn. Hình của ấy tầm thì đẹp, nhưng mặc lên thì lại bị lỗi. Lúc chế tạo xong tôi nghĩ trong đầu là khi mặc lên chắc là sẽ đẹp lắm. Ai ngờ nó thành ra như thế này đây. Tôi mặc lại đồ cũ rồi xuống dưới để đánh tiếp 11 con Ruti. Khi đã nắm bắt được kỹ năng của con Ruti thì bây giờ tôi đánh nó cũng đơn giản hơn nhiều. Chỉ cần chờ cho nó hết bất tử rồi liên tục xả kỹ năng vào mồm nó là được à. Nhưng mà đánh hết 11 con trong tình trạng như thế này thì thật sự là rất lâu. Huống chi là tôi cũng đã đủ nguyên liệu để chế tạo kit bầu Abyss rồi. Vậy tại sao tôi không bắt một con Ruti boss để cho mọi việc nó đơn giản hơn nhỉ? Con này sau khi thuần hóa thì tôi có thể cưỡi được luôn. Và bên trong người nó có một cái cục tiến hóa. Nó đã là Abyss rồi thì tiến hóa lên thành gì nhỉ? Thành Abyss cao cấp à? Cũng có thể là như thế. Mà nó yêu cầu cần có đá cấp 9 cơ. Bây giờ chỉ cần giết thêm vài con Ruti nữa là sẽ có đá cấp 9 để tiến hóa thôi. Con Ruti này thì cũng có vài chiêu. Mấy chiêu cắn thường thì không nói, cũng chỉ có hơn 1 triệu thôi. Chiêu thứ hai là bắn ra mấy cái pháo sáng. Pháo sáng rớt xuống gây sát thương lên sinh vật xung quanh, cũng khá ổn đấy. Nhưng nó phải rơi trúng đầu thì mới tính sát thương. Chiêu thứ ba là tạo ra một cái quả cầu bảo vệ. Hình như đây là cái chiêu búp bất tử đây. Khi nó là thú hoang, cái búp này nó được 1 phút. Còn khi nó là thú của tôi thì nó chỉ còn có 25 giây thôi. Nhưng thực ra 25 giây cũng đủ nhiều rồi. Huống chi là chiêu này còn có thể spam được liên tục cơ. Và đây là sát thương sau khi tăng điểm đầy đủ cho nó. 1,5 tỷ sát thương trong một phát cắn. Cái vòng búp bảo vệ này nó còn có khả năng là gia tăng sát thương nữa cơ. Nên chỉ số sát thương nó gây ra mới hơn 1 tỷ như thế đấy. Còn khi không có búp thì nó chỉ hơn 100 triệu như này thôi. Có điều con này nó xài kỹ năng hơi tốn stamina một chút. Dùng 2 chiêu là hết luôn cái thanh stamina. Test kỹ năng xong, tôi cho nó vào thực chiến luôn. Khi thả một con Ruti Abyss ra sẽ phải chờ mất 1 phút đầu để không bị dính sát thương trong thời gian chờ. Thì cái spam cái vòng búp lên là được à? Sau khi hết 1 phút của búp thì chưa đầy 5 giây là nó đã chết rồi. Thấy dễ quá nên tôi thả một lúc 4 đến 5 con luôn, rồi chờ cho nó hết 1 phút đầu. Sau đó là lao vào xử bọn nó đúng 1 chiêu thôi. Chưa bao giờ đánh boss nó lại dễ như thế này. Đánh xong 11 con, tôi cũng đã đủ nguyên liệu để chế tạo 11 con boss còn lại rồi. Chế tạo xong tôi xuống dưới để đánh từng con một. Đầu tiên là một con Red Star. Nó nhỏ hơn con Ruti tôi đang cưỡi nên thành ra là không rõ kỹ năng của nó. Chỉ biết là con này nó hệ lửa thôi. Với lại đang có búp bất tử nên cũng không biết là nó mạnh yếu như thế nào. Tôi sợ bọn này nó có chiêu one hit nên thành ra là không dám thử. Và bọn này thì chỉ có 15 tỷ máu thôi. Hình như là rank Abyss con nào nó cũng có chiêu búp bất tử thì phải. Và đánh một hồi với con này, tôi thấy nó nhảy qua nhảy lại, rồi nhảy một phát lên trời luôn. Tôi sợ nhảy một phát lên nhà tôi thì chết luôn á. Cũng may là chỉ cần đi lên trên cao một chút là đã thấy nó rớt xuống rồi. Tiếp theo là một con cầm 3 kiếm với số máu là 50 tỷ. Mỗi phát chém của nó là xa cả 100 mét. Trên người nó thì luôn luôn có một đống búp. Con này cũng có khả năng hồi máu nữa cơ. Có vẻ như mấy cái búp trên người nó là búp ngẫu nhiên, sẽ có thể là tăng sát thương, cũng sẽ có thể là hồi máu. Nên thành ra con này khá là OP nha. Con này đánh nhau với nó thì phải sốc sát thương nhanh, chứ không là nó hồi máu lại ngay. Tiếp theo là đến một con Antusil. Nó vừa mới xuất hiện chưa kịp xem mặt mũi của nó như thế nào thì tôi lỡ tay bấm nhầm, thế là nó chết luôn. Chỉ vì lỡ tay nên con tiếp theo này thì tôi phải xem chiêu thức của nó mới được. Con này có mấy chiêu của nó khá là chậm. Tôi muốn thử sát thương của nó xem nó mạnh yếu như thế nào. Thấy nó bắn ra một cái tia gì đó cũng khá là bình thường, cho đến khi nó gồng nộ lên từ miệng của nó và khạc ra một cái tia màu xanh. Nó one hit tôi luôn anh em ạ. Chỉ vì muốn thử sát thương của nó thôi. Ấy thế mà nó nỡ lòng nào, nó one hit tôi trong một chiêu luôn. Con đó nó không phải dạng thường nha. Cũng may trước đó tôi có dư khá là nhiều co của Abyss. Nhờ thế mà tôi vẫn có thể chế tạo lại được trứng của con Ruti. Tôi mang nó xuống biển để thuần hóa lại.
Và lần này thì tôi có mang theo mấy cái cục cấp 9 để tiến hóa, nhân tiện thì tiến hóa lên cho nó luôn để xem nó mạnh cỡ nào. Sau khi tiến hóa thì ngoại hình vẫn thế, có khác một cái là chỉ số được tăng gấp đôi. Tôi tăng điểm cho nó rồi quay lại xử con khốn nạn kia. Lần này thì không chủ quan nữa, bọc luôn cái búp vào rồi đánh luôn, nhầm với bọn này là không ổn đâu. Sau khi tiến hóa con Juti xong, bây giờ nó đã mạnh hơn rất nhiều rồi, sát thương cũng được tăng gấp đôi, chỉ chưa đầy 3 giây là đã giết được một con boss Abyss rồi. Tôi tranh thủ giết nốt mấy con còn lại, rồi bắt đầu đến màn tuần hóa và test kỹ năng từng con. Trong này hiện tại thì tôi đang có 10 quả trứng. Đúng ra là phải 13 con cơ. Chỉ một con không ra nguyên liệu để chế tạo trứng thì nó chỉ còn 11 con thôi. Và trong số 11 con này, nó có cái con cầm 3 kiếm. Nó yêu cầu tôi phải giết nó 10 lần thì mới đủ mảnh ghép để chế tạo cái phiên bản thuần hóa của nó. Hiện tại thì tôi chỉ mới giết được một con thôi. Và sau khi xong bọn Abyss thì sẽ đến mấy cái dạng boss cao cấp hơn ở đây. Nó có thể chế tạo được 2 phiên bản thuần hóa. Và nguyên liệu chế tạo nó là Abyss Artifact. Và loại thứ 3 này là loại để giết, để kiếm nguyên liệu từ nó. Tôi sẽ chế tạo 3 loại cùng một lúc luôn để xem bọn boss này nó mạnh yếu như thế nào. Và trước khi đến 3 con boss đó thì tôi sẽ cần đi thuần hóa nốt mấy con rank Abyss trước đã. Trong cái nhóm boss Abyss, tôi thấy con này nó là con one hit tôi đây. Tuy ngoại hình của nó hơi to xác nhưng được cái nó vẫn có thể bay được. Điểm qua chiêu thức của nó, tôi thấy nó có chiêu khạc ra mấy cái tia gì đó từ miệng của nó, không giống cái chiêu nó one hit tôi cho lắm. Sát thương thì chỉ hơn 1 triệu thôi. Một chiêu khác là gồng lên và trưởng ra một cái luồng ánh sáng, kèm với đó là những cái tia ánh sáng nó bắn ra, trông nó như pháo hoa vậy. Ở đây là cái chiêu nó one hit tôi đây. Nó gồng nộ lên và chưởng một phát là toàn bộ thú xung quanh là chết hết. Cái chiêu đó nó mạnh quá, khiến cái máy của tôi nó giật luôn mà. Chỉ số sát thương thì tôi không thấy nó nổ lên, chỉ thấy nổ lên một cái chấm sát thương cực kỳ nhỏ. Hay là do sát thương to quá nó không hiện được nhỉ? Và con này thì nó to quá rồi, không có chỗ nào để đứng. Cũng may là còn một cái đảo nhỏ ở phía sau, tôi sẽ cho một mình nó đứng một cái đảo này luôn. Thực ra là còn nhiều con nữa, nhưng mà trong số đó toàn là mấy con thú trong hệ thú bay. Thú bay thì trong cái map này nó cấm rồi nên là tôi không sử dụng được, nên không thể review cho các bạn xem. Tôi chỉ review mấy con mà tôi có thể cưỡi được thôi nhá. Ở đây có một con nai sừng tấm, cái dáng đi của nó là cực kỳ chiến. Chiêu thức của con này thì rất nhiều luôn nhá. Chiêu đầu tiên là húc đầu xuống đất, làm rung chuyển xung quanh gây sát thương. Chiêu thứ hai thì cũng thế, nhưng húc liên tiếp 2 phát. Chiêu thứ ba là nhảy lên cao và húc xuống một phát thật mạnh để gây sát thương lớn hơn. Chiêu thứ tư là nó gầm lên một tiếng và dùng 2 chân trước để tạo ra cái vùng địa chấn dung nham nóng. Chiêu thứ 5 nó dùng 2 cái chân trước của nó dậm mạnh xuống để gây sát thương. Tuy là sát thương không cao nhưng mà cũng được. Chiêu thứ 6 nó nhảy vồ lên và dùng 2 cái sừng xoáy một vòng để húc. Chiêu thứ 7 nó gầm lên, tạo ra mấy cái tia ánh sáng xung quanh. Chiêu thứ 8 nó chạy một vòng, tạo ra một cái vùng nhiệt bao phủ xung quanh. Tôi nghĩ nó là khí lạnh đấy. Chiêu thứ 9 nó nhảy lên trên cao và đáp xuống bằng một ngọn lửa lớn tỏa ra xung quanh. Nó có đến 9 kỹ năng luôn đấy. Không biết là lúc đánh nhau có thể dùng hết được không cơ. Và đây là cái dàn boss Abyss. Đúng là Abyss có khác nhỉ. Nhìn nó cũng ngầu hơn hẳn. Chỉ còn thiếu một con cầm 3 kiếm nữa thôi. Nó yêu cầu phải giết đến 10 lần thì mới có thể chế tạo được cái phiên bản thuần hóa. Tôi sẽ để nó thực hiện sau vậy. Bây giờ tôi sẽ thả con này ra để xem nó mạnh yếu như nào. Tôi sẽ dùng con to xác này để xem có đánh được nó hay không. Điểm thì tôi cũng tăng tối đa cho nó rồi. Khi nó xuất hiện, tôi chỉ thấy nó có 100 tỷ máu. Thực ra là chỉ số nào cũng là 100. Có cái là 100 tỷ và có cái là 100%. Tôi sử dụng kỹ năng one hit. Cái quái nào mà cái chiêu thức này như gãi ngứa nó vậy. Tôi nhìn qua hình như là nó không mất giọt máu nào thì phải. Và khi con đó nó đi đến gần, nó dùng đúng một chiêu chết luôn con sinh vật 2 tỷ máu của tôi. Lúc đó tôi định bay lên để chạy nhưng mà chạy không kịp đấy. Con này nó là cấp thần hay sao nhỉ? Sát thương nó ghê thật chứ. Tôi phải dùng đến con Juti có búp bất tử. Sau khi giết nó được một mạng thì nó còn phase 2 cơ. Ở phase đầu nó không có búp giáp và phase 2 thì nó có búp giáp, nên thành ra là nó trâu hơn nhiều. Nhưng điều bất ngờ ở đây là nó có khả năng hồi máu. Nó đã vừa trâu vừa khỏe mà lại còn hồi máu được như thế này thì khó quá rồi còn gì nữa. Nhưng tôi đang đánh ngon lành thì nó lại biến đi đâu mất tiêu. Không hiểu là nó độn thổ hay là đi đâu mất tiêu rồi. Tự nhiên tìm hoài không thấy nó đâu nữa. Thế là tôi phải về nhà chế tạo lại một con. Nhưng chắc là tôi sẽ đánh lại nó sau. Chứ bây giờ tôi cảm thấy tôi vẫn còn yếu quá. Tôi chế tạo 9 con Juti boss của rank Abyss. Ý định của tôi là đánh thêm 9 lần của con cầm 3 kiếm nữa để chế tạo cái phiên bản thuần hóa của nó. Con Juti của tôi cũng đã tiến hóa rồi, nên thành ra bây giờ đánh bọn này nhanh lắm. Tôi thả một lần 9 con ra để đánh luôn. Sau khi đánh xong 9 con, tôi về nhà chế thêm 9 con cầm 3 kiếm nữa. Và để cho nhanh thì tôi thả một lần 9 con luôn. Có búp bất tử nên là cũng không sợ đâu. Sau khi đánh xong 9 con đó,
tôi cũng đã có đủ nguyên liệu để chế tạo cái phiên bản thuần hóa rồi đây. Không biết nó mạnh yếu như nào mà chưa gì đã thấy vất vả đấy. Sau khi thuần hóa nó xong thì tôi có thể cưỡi được luôn. Con này trên người của nó có sẵn một đống búp. Những cái búp đó thì nó là ngẫu nhiên hết rồi. Mỗi cái thì chỉ có vài chục giây thôi, nhưng đều có chức năng riêng của nó hết. Chiêu thức con này cũng khá là đa dạng, đa phần là từ mấy cái tia sét đỏ. Nó có một cái chiêu lao tới để chém. Chiêu này là dùng để chém nhanh hay sao á. Mấy chiêu thức của nó cũng đẹp phết đấy chứ. Và tôi phát hiện ra cái bộ giáp mà tôi mặc bị lỗi. Mấy cái bộ giáp đó nó dành để mặc cho mấy con sinh vật này đây. Giáp đó không phải là để người mặc nên thành ra nó không có hình ảnh đấy. Và con này nó có một ưu điểm, đó chính là không thể tăng được thêm sát thương cho nó. Tôi nghĩ là do nó có quá nhiều búp rồi nên nó sẽ không có tăng thêm sát thương, vì khả năng trong số mấy cái búp đó nó đã búp sát thương cho nó rồi. Sau khi tăng điểm xong, tôi thả con boss 100 tỷ máu ra. Lợi dụng con ba kiếm này có thể bay được, tôi bay lơ lửng trên đầu và gây sát thương lên cho nó. Nhưng mà sát thương con này nó gây ra không quá lớn, chỉ có vài triệu như thế này thì không biết là đến bao giờ mới xong. Cho nên tôi vẫn phải nhờ đến con Juti rồi. Cũng may là ở lần đánh này, con Juti cũng đã hạ được cái con boss 100 tỷ máu đó. Cứ spam kỹ năng khiên rồi khạc liên tục vào mồm nó là được thôi mà. Nhưng mà nó mất nhiều thời gian quá. Và sau khi nó chết, tôi lấy được một cục linh hồn số 4. Chưa biết nó dùng để làm gì, nhưng có vẻ như là con này nó sẽ rớt ra ngẫu nhiên đấy. Và khi gắn cục đó lên trên giáp, sát thương sẽ được tăng thêm 50%. Cũng khá là ngon đấy chứ. Con boss 100 tỷ máu đó nó có 2 phiên bản thuần hóa. Và 2 con đó nó ăn cái Manus Soul này, được chế tạo từ kit bồ rank Abyss và 5 cái Abyss Soul 1. Abyss Soul 1 thì có thể chế tạo được. Nó chế tạo từ cái mảnh vụn Abyss Soul. Cái món mảnh vụn đó nó rớt khi đánh boss. Hình dáng của nó giống với cái Element Sap. Sau khi chế tạo thì tôi cũng đã có 2 cái rồi đây. Tôi mang xuống dưới bắn ngủ và thuần hóa luôn. Bây giờ thì tôi mới thấy được cái hình dáng của nó. Một con là dùng tay không, con này chắc là hệ phép rồi. Còn con còn lại thì nó cầm kiếm và nó có thêm một cái búp giáp của nó nữa. Chắc nó là con cấp 2 sẽ trâu hơn đấy. Thuần hóa xong thì tôi không thể cưỡi được nên chỉ có thể ra lệnh cho bọn nó đánh nhau thôi. Sát thương này thì chưa có tăng điểm, nhưng mà nó đã to cỡ đó rồi. Đúng là một con phép và một con tanh. Con tanh lao vào chém luôn mà. Chiêu thức của hai anh em này cũng khá là ghê. Sau khi xong hai anh em đó, tôi về nhà xem công thức của con boss tiếp theo. Hiện tại thì chỉ còn mấy con boss cuối thôi. Ở đây tôi thấy có một con boss gì đó, nó là bản symbol. Bản này có vẻ như là để lấy nguyên liệu thôi. Và nguyên liệu chế tạo nó yêu cầu có 5 cái loại sâu. Từ con boss 100 tỷ máu nó rớt ra. Nhìn thế này là biết là phải đánh thêm 10 mấy đến 20 con nữa rồi. Nhưng mà chắc là tôi sẽ đánh nó sau. Bây giờ thì tôi sẽ đánh và thuần hóa toàn bộ boss trong cái bàn này trước cái đã. Trong cái bàn này nó có đâu đó khoảng 24 con boss, từ rank Originally cho đến là Abyss, 5 con Originally, 3 con O, 3 con Tabu và 13 con Abyss. Tôi chế tạo đủ boss farm token luôn ở đây rồi đây. Tôi dùng con cầm 3 kiếm để hành hạ bọn này. Cứ lướt qua lướt lại là có mấy con chết liền à. Tôi gắn mấy cái búp vào giáp cho con này nên thành ra sát thương của nó cũng được tăng thêm. Sau khi đánh xong thì tôi cũng đã có đủ token cần thiết rồi. Bây giờ thì đã có thể chế tạo toàn bộ boss trong cái bản chế tạo này rồi. Sau khi chế tạo xong thì nó lòi đâu ra 25 con. Không hiểu sao nó lòi đâu ra thêm một con luôn ấy. Tôi đếm rõ ràng là 24 quả trứng. Có khi nào trong đó có một con không phải là trứng không nhỉ? Mà chắc là tôi sẽ review một vài con có chiêu thức hay ho thôi nhá. Chứ mà để lên hình hết 25 con này thì chắc là video này 4 tiếng mất. Mấy con sinh vật mà không được lên hình thì để anh em trải nghiệm nhá. Đây là một con quỷ Satan gì đó. Nó có chiêu triệu hồi luồng khí từ dưới đất bốc lên. Chiêu thức này là chiêu thức diện rộng. Nó còn có thể gọi được thiên thạch bắn trực tiếp vào vị trí mà tôi đang đứng luôn. Nên là nó không đốt người chơi ấy. Tiếp theo có vẻ như là một vị thần cổ đại. Màn xuất hiện của nó là cực kỳ ngầu. Nó dùng cây kiếm để bắn ra mấy cái tia ánh sáng. Phát nổ cũng khá là ghê. Ngoài cây kiếm ra thì tay của nó cũng có thể bắn ra được ánh sáng nữa cơ. Tôi thấy nó có tạo ra một cái vòng bảo vệ. Có vẻ con này cũng có búp bất tử thì phải. Tiếp theo đó cũng là một vị thần, nhưng chiêu thức của nó thì hơi chậm. Chủ đạo chiêu thức của nó là triệu hồi sét. Tôi thấy nó có một chiêu khá là hài. Nó gầm một cái rồi bay lên trên trời. Lúc đấm xuống thì bỏ quên mấy cái cây quyền trượng ở trên. Trông nó cứ hài hài kiểu gì á. Và đây là một con drone. Đa phần chiêu thức của nó là từ máy móc, bắn ra mấy cái viên đạn năng lượng rồi tạo ra một cái vòng xoáy laser. Con này trông khá ổn đấy chứ. Tiếp theo đó cũng là một vị thần. Chiêu thức cũng khá là đẹp. Sát thương thì cũng không quá cao, nhưng xem chừng là nó có thể quét sạch một khu vực chỉ với một chiêu thức của nó. Tiếp theo nữa là một vị thần ánh sáng cổ đại. Bộ chiêu thức của nó là bắn ra mấy cái tia ánh sáng màu vàng. Các bạn biết giống ai không? Kizaru, đô đốc hải quân trong One Piece á. Và ấn tượng nhất là chiêu này, hắn phi thẳng lên trên trời rồi triệu hồi ra một cái bàn tay lớn giáng xuống, trông giống chiêu Như Lai thần trưởng ấy nhỉ. Đỉnh cao ác.
Sau khi đánh xong toàn bộ boss đó, tôi thuần hóa mấy con Abyss để trưng bày trong bộ sưu tập trên đảo của tôi. Định thuần hóa hết luôn nhưng mà sợ không đủ chỗ nên chỉ thuần hóa vài con để trưng bày thôi. Bây giờ sẽ là đến màn đối đầu với cả boss cuối. Tôi cứ chế tạo 5 con boss 100 tỷ máu ở đây rồi. Chế tạo nhiều để farm linh hồn đấy. Nó yêu cầu linh hồn từ cấp 1 đến cấp 5 cơ mà. Để có thể farm một cách ngon lành thì có lẽ là tôi nên đi tìm một con gì đó nó có khả năng đó. Tôi mang một con boss Abyss hồi nãy vừa mới thuần hóa xong. Con này có thể bay được nên tôi sẽ mang nó đi loanh quanh trong map để kiếm. Tìm một hồi lâu thì tôi thấy một cái ánh sáng gì đó của một con gì đó nó trưởng ra. Và đó là một Zero King, có vẻ như là một vị vua cổ đại thì phải. Với số máu là 2 tỷ 1, tốc bồ là 8 tỷ 9. Ông vua này là cái gì mà mạnh dữ ơi trời. Tôi ngồi trên yên con này thì không cầm được vũ khí, cho nên tôi nhảy dù để đu, rồi dùng nó móc bám để bám vào con này. Mà vừa rồi rõ ràng là thấy thanh turbo của nó, mà giờ lại không thấy thanh turbo của nó đâu nữa. Tôi đoán khả năng ông vua này sẽ phải đánh nhau cho đến khi yếu máu thì mới hiện thanh turbo lên rồi. Mà con thú bay mà tôi đang cưỡi nó lại không có khả năng để xả chiêu xuống để đánh. Tôi sẽ phải tìm một con gì đó khác. Và tôi lấy ra con cầm 3 kiếm để đánh thử. Và đó là quyết định sai lầm nhất mà tôi đã nghĩ đến. Khi ông vua này xài kỹ năng thì những sinh vật xung quanh sẽ bị hút lại. Lần 1, lần 2 thì may mắn thoát ra được, nhưng đến lần 3 thì không thoát được nữa. Ông vua cho đúng một chưởng bay màu luôn. Tức là một chưởng của ông vua này sát thương nó lên đến vài tỷ. Con cầm 3 kiếm của tôi nó phải 33 tỷ máu cơ. Ở nhà tôi còn một con Eternal God này. Nó cũng được buff khá là nhiều giống với con cầm 3 kiếm. Chiêu thức của nó thì có thể ném được xuống dưới đất khi đang bay. Tôi sẽ tăng điểm cho nó rồi quay lại chỗ ông vua để đánh thử. Chiêu thức thì có vẻ như là hợp lý, nhưng có vẻ như sát thương con này nó gây lên cho ông vua thì không được nhiều cho lắm thì phải. Phải nói là quá yếu luôn đấy chứ. Chắc là tôi sẽ phải thuần hóa lại con cầm 3 kiếm rồi, vì tôi thấy con đấy nó còn có khả thi hơn đấy. Tôi chế tạo lại một con rồi mang xuống dưới đánh để lấy nguyên liệu. Tầm này thì cũng là cuối game rồi nên tôi cũng không muốn mất thêm nhiều thời gian nữa, cho nên tôi trực tiếp gắn thêm một cái mob nhân bản nguyên liệu này để nhân bản ra những thứ mà có thể farm được. Cái cách hoạt động của cái máy này nó khá là đơn giản. Khi tôi bỏ một món vô, nó sẽ nhân bản ra thành 2, và khi bỏ 2 thì nó sẽ nhân bản ra thành 4, bỏ 4 vào thì nó sẽ nhân bản ra thành 8. Nó cứ nhân đôi ra như thế thôi. Sau đó tôi thuần hóa lại một con mới, rồi quay lại cái xác cũ để nhặt lại cái bộ giáp cho nó. Quanh khu đó thì tôi có gặp một con sinh vật mới của Abyss DLC 2. Nó là con Odette Slot. Rank của nó là rank tabu. Nó cầm một cây kiếm sét khá là ngầu, và con này thì cũng phải đánh yếu máu trước thì mới có thể thuần hóa được. Ở ngay chỗ nó đứng, tôi thấy nó có một cái hẻm nhỏ. Tôi sẽ dụ cho nó kẹt vào bên trong đó để nó không có thể xài được kỹ năng hay là chạy nhảy xung quanh. Rồi tôi sẽ đứng bên trên để chém cho nó mất máu từ từ. Tôi chém cho đến khi nó chỉ còn có 15 đến 20 triệu máu. Lúc này thì tôi có thể đun móc bám để bắn ngủ nó được rồi. Con này nó ăn kit bồ rank tabu nên cũng khá là dễ thôi. Cũng may là tôi có thể cưỡi được luôn mà không cần yên. Và hay một cái là con này có thể bay được luôn cơ. Đó cũng là điều tôi thích nhất luôn. Chiêu 1 và 2 của nó chém kiếm bằng 2 tay, tạo ra một cái hàng xếp về phía trước. Chiêu thứ 3 thì nó vút kiếm và lao tới chém mấy phát. Con này được vãi chưởng anh em ạ. Tôi mang về mặc cái bộ giáp búp cho nó, rồi tăng mắc điểm cho nó luôn. Sau đó quay lại chỗ ông vua để đánh. Và đúng là con này nó hiệu quả hơn hẳn. Chỉ cần đứng trên cao chém xuống thôi. Và sát thương con này gây ra thì cũng khá là cao. Đúng ra con này nó phải là rank Abyss mới đúng chứ. Có nhiều con rank Abyss nó còn yếu hơn cả con này cơ. Khi ông vua yếu máu, tôi bắt đầu dùng cách cũ, lấy cái móc bám để đu ở trên cao, rồi cầm nỏ bắn ngủ ông vua. Cũng may là sau khi thuần hóa có thể cưỡi được luôn. Kỹ năng đầu tiên thì là đấm thường. Mỗi phát đấm thì chỉ hơn 8 triệu máu thôi. Chiêu thứ 2 là gồng cái nắm đấm rồi nhảy tới, và sát thương của nó là hơn 800 triệu. Ui ôi, cái gì nhở? Tôi vừa thấy cái gì nhở? Và chiêu thứ 3 thì gồng lên và chưởng một cái. Sát thương này tôi chỉ thấy là âm hơn 2 tỷ thôi. Có vẻ như cao quá xong nó âm luôn thì phải. Và chiêu thứ 4 là đấm liên tiếp xuống dưới đất để gây sát thương cho sinh vật xung quanh. Chiêu thứ 5 gầm tay đấm lên để búp bất tử cho bản thân trong 20 giây và tăng sát thương lên gấp đôi. Ôi, tôi cảm giác ông vua này nó bá thế nhở. Lúc đang bay loanh quanh thì tôi gặp một con rồng lúc trước. Như tôi đã nói là khi tôi có đồ, tôi sẽ bắt một con về để sưu tầm. Tôi bồi của con này chỉ có 15 triệu thôi, bắn một phát là ngất luôn. Và tiếc là con này nó nằm trong dạng thú bay. Map này thì nó cầm thú bay rồi, nên tôi sẽ không thể cưỡi được nó để trải nghiệm. Các bạn mà có chơi và trải nghiệm được con này thì nhớ để lại cảm nghĩ ở dưới bình luận nhé. Ở bên khu núi lửa, tôi gặp một con Chaos Big Sword. Nó là rank tabu và chiêu thức của nó là chém ra lửa, mà phạm vi của nó là cực kỳ lớn nhá. Tôi dùng con kiếm sét nắn nót chém nhẹ nhàng vào mông nó. Con này chém lỡ tay thôi là đi luôn đấy. Sau khi vỗ mông nó vài cái thì máu của nó chỉ còn 50 triệu thôi. Giờ thì có thể bắn ngủ được nó rồi. Có vẻ như là nãy giờ tôi bắt được vài con khá là ghê. Bây giờ thì có thể tự tin mang ông vua ra để đánh con 100 tỷ máu rồi. Lúc đầu đánh thì tôi chỉ sợ nó one hit thôi, nhưng sau đó thì tôi nhận ra một điều. Chỉ cần căn mỗi lần nó xuất hiện, gồng cái búp bất tử lên là cũng đủ để giết nó rồi. Không cần phải làm gì nhiều luôn. Cái con 100 tỷ máu này thì cứ giết càng nhanh càng tốt. Để nó sống càng lâu thì nó có thể one hit được mình luôn đấy.
Sau khi đánh xong khoảng 16 con thì tôi cũng đã có đủ bộ linh hồn từ 1 đến 5 rồi. Và để không phải tốn thời gian thêm nhiều nữa, tôi lọc nguyên một cái bộ từ 1 đến 5 ra, rồi bỏ vô cái máy nhân bản để nhân bản ra nhiều hơn, có gì còn dự trữ chế tạo mấy con tiếp theo nữa. Sau khi nhân bản xong, tôi đã đủ nguyên liệu để chế tạo 4 con còn lại, nhưng hiện tại thì chỉ có thể chế tạo được 3 con trước thôi. Vì con thứ tư nó là con boss cuối của cái mod này, nó yêu cầu tôi phải đánh 10 con này trước thì mới có thể chế tạo được cái phiên bản khó hơn của nó là đây. Nhưng tôi sẽ đánh thử cái phiên bản symbol trước để xem nó mạnh yếu như nào. Khi triệu hồi con boss ra, nó có một cái thanh máu dài ở bên dưới và máu của nó là 500 tỷ. Trên tay nó cầm một cây kiếm và con này thì nó là hệ lửa. Mỗi phát đấm của tôi thì chỉ có 1 tỷ máu của nó thôi, tức là sẽ phải đấm 500 phát vào nó đấy. Nhưng khi đánh với con này, ông vua của tôi phải búp bất tử liên tục thì mới có thể sống sót được. Nếu mà không búp lên thì chỉ đánh được vài triệu thôi. Con boss nó có chiêu bóp hầu nhấc lên, nó nhấc lên như một quả bóng luôn mà. Con này tính ra đánh khó chịu ghê ấy chứ. Mấy không có bất tử chắc là chết rồi đấy. Đang đánh hăng máu không hiểu sao con boss nó lại biến đi đâu mất tiêu. Thanh máu tự nhiên từ đỏ chuyển sang đen luôn. Tôi còn tưởng tôi làm gì nó chết luôn rồi cơ. Có vẻ như là nó độn thổ hay là bay lên trời biến đâu mất tiêu rồi. Cái này chắc lỗi game ấy. Tôi phải về nhà chế tạo lại một con khác rồi triệu hồi ra để đánh lại. Đánh con này thì mất cũng khá là nhiều thời gian, tại phải đấm 500 phát lận cơ mà. Cũng may là con này nó không có hồi lại máu, chứ nó mà hồi lại máu thì cắn lưỡi luôn ấy. Tôi đánh đâu đó cũng phải 3 tiếng đồng hồ, sợ hỏng chuột với phím nên tôi phải cài auto click phím, căn thời gian bấm X để búp, bấm Q để trưởng. Tôi chỉ có cầm chuột lắc qua lắc lại thôi. Và sau 3 tiếng thì cũng đã hạ gục được nó rồi. Mà game nó bắt phải giết 10 con như thế. Tôi mang nó đi nhân bản cho nó nhanh. Sau khi nhân bản xong thì đây là cái phiên bản khó nhất đây. Nó cũng là phiên bản mạnh nhất, cũng là con boss cuối của cái mod này. Sau đó tôi thả nó xuống thì khá là bất ngờ. Tôi đánh được mấy phát thì nó có búp bất tử. Và từ cái búp bất tử đó của nó lại còn có chức năng hồi máu. Tức là nó hồi máu lại liên tục luôn đấy. Và sát thương từ 1 tỷ nó rơi xuống chỉ còn 100 triệu máu thôi. Không ổn rồi. Thế này thì thật sự là không ổn rồi. Tạm thời thì tôi rút lui về nhà trước. Tôi muốn xem con boss còn lại nó là con gì. Nó cũng yêu cầu là cần 10 mảnh thì mới có thể chế tạo được cái phiên bản thuần hóa. Không biết là con này nó mạnh yếu như thế nào. Lúc tôi triệu hồi ra thì nó là một con kiếm sĩ với 300 tỷ máu. Nó cũng có búp bất tử luôn. Nó đánh tôi cũng khá là thốn, cũng phải spam búp liên tục đấy. Nhưng được cái là đánh con này nó dễ thở hơn con kia. Đánh ở lần thứ hai, lúc nó gần chết đang đánh ngon lành thì nó lại biến đi đâu mất tiêu. Sao mấy con boss này nó hay bị lỗi thế nhỉ? Tôi thì cũng may là giết được một con rồi. Tôi mang nó về nhân bản nó ra rồi chế tạo luôn cái phiên bản thuần hóa. Mà tôi không chế một con đâu nhá, tôi chế hẳn 5 con luôn. Tôi sẽ thuần hóa luôn 5 con một lúc. Trước đó thì tôi có thuần hóa được một con hồi máu. Chức năng hồi máu nó giống với con lợn ấy. Ý định của tôi là dùng con này đứng bên ngoài hồi máu cho 5 con kiếm sĩ kia, để cho 5 con kiếm sĩ nó đánh nhau với con boss cuối. Không biết là có khả thi hay không, nhưng mà phải thử thì mới biết được. Mấy con kiếm sĩ thì mỗi phát chém của nó cũng được 100 triệu máu thôi, nhưng mà có vẻ như là hơi chậm thì phải. Nhưng mà bọn nó nhận lại sát thương thì cũng khá là đau, cũng 500 triệu một phát chứ đùa đâu. Điều này không khả thi cho lắm rồi. Con boss thì nó hồi máu quá trời luôn mà. Đánh được một lúc thì tôi nhận ra một điều là mấy con kiếm sĩ này nó có nhận được cái hồi máu đâu. Bảo sao tôi thấy máu nó tụt chứ không thấy máu nó tăng. Trời ơi, kết quả là chết mất 4 con. Cũng may là còn giữ lại được một con để sưu tầm. Sau con kiếm sĩ thì còn một con rồng nữa. Phiên bản thuần hóa thì cũng cần đến 10 con. Tôi sẽ triệu hồi một con ra, còn mấy con còn lại thì tôi sẽ nhân bản. Con rồng này thì nó yếu hơn, chỉ có 100 tỷ máu thôi, cho nên là giết con này cũng khá là nhanh. Sau khi giết xong thì tôi về nhân bản ra 10 mảnh rồi chế tạo cái phiên bản thuần hóa của nó. Sau đó là mang con rồng đi đánh con boss. Con boss lúc này thì nó cũng đã ra biển để tắm rồi. Và tôi cũng nhận ra một điều, con boss này chỉ cần nó không ra đòn và nó không di chuyển đi đâu xa thì nó sẽ không dùng hồi máu. Và con rồng này thì lại có chiêu hút. Tôi lợi dụng địa hình dưới nước để cho con boss nó không có target và liên tục spam cái chiêu hút đó. Mỗi lần đốt của nó được 100 triệu máu, nhưng mà con rồng này nó đốt khá là nhanh nha. Tôi thấy nó khả thi nha. Cho đến khi nó còn 100 tỷ máu thì lúc này nó bị sổng, nó chạy luôn lên trên bờ. Và vô tình lúc này nó bóp hầu của tôi nhấc lên. Và cùng lúc đó thì con rồng nó cũng đang hút, nên là cả hai bay thẳng lên trên trời, tức là bay ra khỏi map luôn đấy. Tôi hồi sinh lại thì lại bị văng game. Lúc tôi vô lại game thì quay lại cái vị trí lúc đầu, lúc nó vẫn còn đang đầy máu. Trời đụng má nó cay thế nhở. Bây giờ chỉ có cách là làm bẫy thôi. Tôi làm ngay mấy cái cổng đá, dựng cho nó một cái căn phòng nhỏ, rồi dụ cho nó đi vào trong đó và nhốt nó lại bên trong đó luôn. Ở trong đó nó không di chuyển được thì nó sẽ không hồi máu được.
Nhưng con rồng này nó khạc lửa thì hơi yếu. Tôi nhớ trước đó tôi có bắt được một con hệ lửa. Nó là con Chaos Big Sword á. Sát thương của con này khi búp lên cũng khá là cao. Đây là sát thương tăng điểm rồi nhá. Mấy con sinh vật bên ngoài khi dính chiêu thức là 1 tỷ máu. Còn đối với con boss cuối thì vẫn là 100 triệu máu thôi. Ok, bây giờ sẽ là cắm chuột ở đây cho đến khi nào con boss nó chết luôn. Con boss này nó khó quá nên thành ra phải dùng thủ đoạn thì mới giết được nó. Và phiên bản thuần hóa của nó thì chỉ cần đúng 1 mảnh thôi. Tôi chế tạo rồi xuống phía dưới thả nó ra. Rồi dùng cây nỏ mà tôi vừa mới nâng cấp lên phiên bản linh hồn. Nó cũng là phiên bản cây nỏ cuối cùng rồi. Với 500 tỷ turbo thì cũng chỉ 1 mũi là xong rồi. Sau khi thuần hóa xong, tôi test kỹ năng của nó thì thấy cũng không có gì cả. Chỉ có là cầm kiếm để chém thôi. Đặc biệt hơn là có chiêu bóp hầu nhấc lên thôi. Chứ không có gì đặc sắc cả. Và đó là quá trình tôi hoàn thành 100 ngày trong mob ARK Abyss. Mục tiêu là bắt tất cả thú theo rank và toàn bộ boss trong cái mob này. Hy vọng là các bạn thích cái nội dung như thế này. Nếu được thì cho tôi xin một like kèm với một đăng ký kênh nhé. Hai thứ đó nó hoàn toàn là miễn phí. Làm video thì cực lắm, chỉ xin các bạn có thế thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé. Bye bye.